Để có thể phục vụ một quý cô giàu có quả thật không hề dễ dàng, chỉ vô tình làm đứt một sợi tóc của cô ấy là lập tức bị đuổi việc. Cô là người thừa kế duy nhất của một gia tộc, vừa xinh đẹp vừa giàu có, bên cạnh cô lúc nào cũng có hàng chục vệ sĩ, quản gia và người hầu phục vụ. Mỗi lần bước chân ra khỏi cửa đều có mấy chục người cung kính cúi chào. Khi cô hỏi lúc nào gì cô sẽ về, cậu quản gia mới đến lại bày ra vẻ mặt đầy khó hiểu nhìn cô. Cậu có ý muốn hỏi lại, tất cả mọi người thấy vậy thì toát hết cả mồ hôi. Thì ra đại tiểu thư ghét nhất là nói một câu mà phải lặp lại 2 lần. Sau đó thì các bạn cũng biết kết cục của cậu ấy như thế nào rồi đấy. Tới nhà hàng Hyena mới nhận ra ông nội đã sắp xếp cho cô một buổi xem mắt. Vừa mới nhìn thấy đối phương thì cô khen lấy khen để, nhưng một lúc sau cô lại nói bản thân có rất nhiều tin đồn không hay. Đã vậy Hyena cũng không ngần ngại nói dối cô đã có một đứa con. Thái độ này của cô khiến ông nội tức phát điên. Khi Hyena quay người rời đi, chàng trai kia đột nhiên chạy đuổi theo cô. Anh nói anh không hề quan tâm tới những chuyện cô vừa nói. Anh muốn tối nay được gặp cô để bàn thêm về chuyện yêu đương và hôn nhân. Vừa nói anh vừa đưa tay đặt lên vai cô, nhưng mà anh lại đặt tay không đúng chỗ rồi. Một cú vật làm anh ngã chồng vó. Khi anh chàng còn chưa kịp phản ứng, Hyena lại tặng thêm cho anh một cú đấm. Sau đó cô nói với anh rằng đừng có tưởng mỡ ở đấy mà húp. Cậu trai nghèo này đang vì nợ nần mà vô cùng chán nản. Anh tự hỏi bản thân rằng liệu trên đời này có chuyện tiền bỗng dưng rơi từ trên trời xuống hay không. Khi anh đang mải mê suy nghĩ thì trên đường đột nhiên có một chiếc xe đột ngột chuyển làn. Dong Chan phải phanh gấp để tránh tai nạn. Điều này khiến anh vô cùng tức giận. Khi xuống xe nhìn thấy Lãng Hoa Cần Dao cũng bị rơi ra ngoài, cơn tức giận của anh tăng lên gấp bội. Anh liền chạy tới ra hiệu đối phương hạ kính xuống. Nhìn thấy trong xe là một cô gái xinh đẹp, anh mê mẩn suýt thì rụng trứng. À, anh có trứng đếch đâu mà rụng. Thế nhưng cô gái đã đi sai lại còn bày ra vẻ mặt kiêu căng. Trên mặt cô không hề có nét hối hận. Thái độ này của cô khiến Dong Chan không thể chịu đựng được. Anh vốn định giáo huấn cho cô vài câu, nhưng ai ngờ cô tiểu thư giàu có này lại lấy ra tấm séc 1 triệu won rồi nói anh mau chóng cút đi. Điều này khiến Dong Chan cảm thấy bị sỉ nhục. Anh làm ầm ĩ lên và muốn cô phải xin lỗi anh, nhưng từ nhỏ cô đã được nuông chiều, cô còn không biết cái từ xin lỗi nói như thế nào. Cô cho rằng Dong Chan chê số tiền này quá ít, vì vậy đã lấy ra thêm vài tấm séc. Dong Chan lúc này cảm thấy sa mạc lời luôn, nhìn anh lộ vẻ bất mãn và không hài lòng. Hyena chán ghét ném một đống séc vào người anh rồi cứ thế đóng cửa lái xe rời đi. Dong Chan rất tức giận, bản thân anh cũng là một người thích so đo, anh nhất quyết không chịu thua đối phương. Ngày hôm nay kiểu gì cũng không suôn sẻ, anh muốn đuổi theo cô gái đeo kính râm kia để dạy cho cô một bài học. Nghĩ là làm, anh liền lái xe đi theo đường tắt để chặn đầu xe đối phương. Anh nhất định khiến cô gái không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể dừng xe lại. Vẻ mặt của Dong Chan lúc này tràn đầy sự đắc ý. Thế nhưng cô tiểu thư Hyena trước mặt cũng không phải dạng vừa. Cô cứ thế đạp chân ga phi thẳng về phía trước. Đừng có qua đây. Sau cùng hai người cứ vậy mà có mặt ở sở cảnh sát. Trung sĩ cảnh sát cung kính mời cô gái uống trà. Phía bên này Dong Chan vẫn còn bừng bừng tức giận. Thấy vậy luật sư của Hyena liền nói, tuy rằng tiểu thư của chúng tôi có lỗi rất nhỏ nhưng cô lại là người có địa vị cao trong xã hội. Ông hy vọng Dong Chan nên biết làm như nào có lợi cho bản thân. Sau đó ông đề nghị sẽ bồi thường cho anh 20 triệu won. Cái gì cơ? Tôi mà thèm cái số tiền đó à? Một lúc sau chú cảnh sát tới nói anh hãy nhún nhường một chút. Nhún nhường cái gì? 30 triệu thì có thể hòa giải rồi chứ gì. 30 triệu? Thật sự tôi làm sao có thể. 50 triệu là ổn lắm rồi nhé. Trong đầu Dong Chan lúc này liền nghĩ tới chuyện số tiền 50 triệu vừa hay có thể dùng để trả nợ. Nhưng khi anh đang chần chừ định đồng ý thì cô nàng tiểu thư từ đằng xa đi tới nói không muốn đưa tiền cho anh nữa. Dong Chan rất tức giận nói anh tuy nghèo nhưng sẽ nhất quyết không để bản thân phải chịu sỉ nhục như vậy. Anh tức giận phun ra vô số những lời lẽ khó nghe. Anh muốn dạy cho cô tiểu thư không biết trời cao đất dày này biết thế nào là công lý và lễ độ. Cứ như vậy tòa án đưa ra phán quyết phạt cô tiểu thư Hyena 10 triệu won, đã vậy còn phải làm việc công ích 150 tiếng. Sự việc này ngay lập tức được các phóng viên đưa tin rầm rộ. Khi Hyena tới trại trẻ mồ côi làm việc công ích, cô không những phải giúp bọn trẻ giặt quần áo mà còn phải rửa hết bát đĩa. Nhưng điều khiến cô không thể nào chấp nhận được chính là phải dọn chuồng gà. Một người chưa từng phải đụng tay đụng chân tới việc gì như cô chỉ sau một lúc đã bị phân bắn đầy người. Hyena được sinh ra giống như một chiếc chìa khóa vàng. Cô là người thừa kế duy nhất của một trong những tập đoàn lớn nhất Hàn Quốc. Không chỉ đứng đầu danh sách những người giàu có mà tất cả các kỹ năng khác của cô đều vô cùng xuất sắc. Cô tinh thông cưỡi ngựa, bắn súng, gì cái gì cũng biết. Ông nội cô xây cho cô cả một căn biệt phủ to lớn. Quản gia, người hầu kẻ hạ nhiều không đếm xuể. Cô là một cô công chúa độc đoán từ nhỏ đã sống trong nhung lụa. Lần này Dong Chan thật sự đụng nhầm người rồi. Không lâu sau cô cuối cùng cũng hoàn thành nhiệm vụ. Các em nhỏ trong trại trẻ vậy mà còn nhiệt tình ném đồ tiễn cô rời đi. Chuyện sỉ nhục này làm sao cô có thể bỏ qua. Chuyện Hyena bị đưa đi lao động công ích bị những đối thủ chế giễu không thương tiếc. Với tính cách của Hyena, cô chắc chắn sẽ không để yên cho Dong Chan. Cô quyết tâm khiến Dong Chan sống không được yên thân. Rất nhanh sau đó người cô phái đi theo dõi Dong Chan đã báo cáo tình hình. Hyena liền biết được hiện tại Dong Chan đang làm công việc lái taxi part time. Sau đó Hyena liền giả làm khách hàng bước vào xe. Khi xe đang đi trên đường cô liền để lộ thân phận của mình khiến Dong Chan trở tay không kịp. Nói xong Hyena xõa tóc xuống rồi xoa lên cho bù xù. Lúc này Dong Chan vẫn chưa hề biết tai họa sắp ập đến. Cô kéo áo trễ xuống dưới vai, cởi hết cả giày, lấy tay bôi son của mình lên miệng Dong Chan, sau đó bắt đầu nhập vai diễn. Cứu tôi với, bắt cóc, đừng có hét nữa, cứu tôi với, bắt cóc. Rất nhanh sau đó cảnh sát đã đuổi tới, không còn cách nào khác Dong Chan đành phải xuống xe. Mà lúc này những lời giải thích của anh không còn một tí tác dụng nào cả. Trên mặt Hyena lộ rõ vẻ hả hê khi kế hoạch của cô đã thành công. Khi về tới sở cảnh sát Dong Chan vẫn không ngừng giải thích. Trưởng quan cảnh sát ngay lập tức nhận ra anh.
Ông còn nói Hyena là một tiểu thư giàu có làm sao có thể hạ thấp bản thân để làm những chuyện như vậy. Dong Chan lúc này có trăm cái miệng cũng không thể phản bác. Lúc này hai người hàng xóm gần nhà Dong Chan cũng đã chạy tới, vừa tới nơi mẹ Sun liền đổ lỗi cho Dong Chan. Bà nói ngay khi anh đang phải gánh một món nợ khổng lồ cũng không được đi bắt cóc người khác. Thế này thì anh có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa hết tội. Ông nội biết Hyena lại ra ngoài gây rắc rối liền ngay lập tức giáo huấn cô. Vụ bê bối lần trước còn chưa trôi qua được mấy ngày, vì không muốn làm to chuyện nên ông nội lập tức gọi điện cho sở cảnh sát để rút đơn tố cáo. Trong lúc Sun đang không ngừng bất bình với chuyện của Dong Chan, mẹ cô bỗng từ đâu chạy tới. Bà nói chủ nhà bắt họ phải chuyển đi trong vòng 1 ngày. Vừa nghe xong Dong Chan liền nhận ra đây chắc chắn là chiêu trò của Hyena. Anh tức giận chạy tới trước cổng nhà cô đánh bại 3 tên vệ sĩ ngoài cửa rồi cứ thế chạy vào trong. Giữa đường anh gặp được ông của Hyena. Đã vậy anh còn nhầm tưởng ông là người giúp việc. Anh luôn miệng trách móc nơi này quá lớn, tìm một người thật sự là quá mất công sức. Ông Hyena hỏi anh tới đây để làm gì. Anh liền nói anh tới đây để tìm tiểu thư của gia đình này. Cô ấy không chỉ vu oan cho anh mà bây giờ còn nhờ chủ trọ đuổi cả nhà anh ra khỏi nhà. Ông Hyena liền đáp vốn dĩ tiểu thư nhà ông cũng vì chuyện liên quan đến cậu mà đã rất mất mặt. Này ông không thể nói như vậy được. Có trách thì trách người trong nhà này quá nuông chiều cô ta, vậy nên cô ta mới không biết lễ độ như vậy. Nếu cô ta là em gái tôi không đánh gãy chân cô ta để thay đổi tính xấu này mới là lạ đó. Sau khi nghe những lời mắng chửi này mắt ông nội liền sáng lên. Ông không ngờ trên đời này còn có người có thể sửa được cái nết khó ưa của cháu gái ông. Hyena trốn ông nội ra nước ngoài giải khuây. Đúng lúc này Dong Chan cũng tìm tới. Anh không nói hai lời lập tức vác Hyena lên vai. Mọi người xung quanh đều nghĩ hai người là người yêu và đang giận dỗi nhau. Dong Chan cũng nói dối rằng Hyena là bạn gái anh. Hóa ra phụ nữ lúc tức giận cũng có sức hút riêng. Sau đó Hyena bị Dong Chan bế vào trong xe. Lần này Hyena xác định chắc chắn bản thân đã bị bắt cóc. Cô đe dọa Dong Chan đã bắt nhầm người rồi, nhưng Dong Chan không quan tâm. Anh liền nhắc lại chuyện lần trước anh bị cô hãm hại. Đã vậy lần này còn bị cô đuổi ra khỏi nhà. Anh nói anh nhất định sẽ sửa hết tật xấu của cô. Hyena lại đe dọa Dong Chan, nếu ông nội cô điều tra ra cô vẫn chưa lên máy bay kiểu gì ông cũng sẽ báo cảnh sát. Cô vừa dứt lời bên ngoài lập tức có tiếng xe cảnh sát kêu lên, nhưng những chiếc xe này không hề dừng lại mà phóng như bay đi qua. Họ căn bản không phải tới để cứu cô. Ở bên này đội tháo dỡ đã xông vào nhà Dong Chan, nhưng cảnh sát lại chạy tới nói rằng bọn họ tới không phải để tháo dỡ mà là muốn giúp gia đình Dong Chan sửa lại nhà. Chẳng mấy chốc Dong Chan đã đi tới đích đến. Lúc này Hyena bên trong xe cũng đã kiệt sức. Sau khi xuống xe cô không ngờ nơi đến lại là biệt thự nhà cô. Một đám người hầu đã sớm đứng đợi từ lâu. Ông nội trách móc Hyena cứ vậy mà đòi bỏ đi du lịch. Ông nội, ông biết tên khốn này sao? Ừ, đương nhiên là biết rồi. Hyena hoàn toàn không nói lên lời. Ông nội cô và Dong Chan đã sớm ký kết xong thỏa thuận. Từ giờ Dong Chan sẽ là vệ sĩ thân cận của cô. Cái gì cơ? Hyena kịch liệt phản đối nhưng ông nội lại vô cùng hài lòng với Dong Chan. Chỉ có người như vậy mới có thể sửa được cái tính cách khó ưa của cháu gái ông. Ông cũng nói với Hyena chỉ có ông mới có quyền sa thải Dong Chan. Nghe xong Hyena chỉ biết ôm đầu bất lực. Còn Dong Chan cũng có mục đích riêng của mình. Vì để có thể trả hết món nợ khổng lồ anh quyết định nhất định phải tán đổ Hyena trong vòng 2 tháng. Anh sẽ khiến Hyena phải nôn tiền ra cho anh trả nợ. Cô cứ đợi đó, Kang Hyena, tôi tới đây. Lời vừa nói ra khiến ông trời cũng không thể chịu đựng nổi. Con người sống trên đời thì phải sống ngay thẳng, đừng cố làm cho nó trở lên quanh co. Thấy anh nhếch nhác chạy trong mưa, Hyena cũng đã nghĩ xong cách đối phó với Dong Chan. Quả nhiên ngày đầu tiên đi làm Dong Chan đã bị đồng nghiệp chèn ép. Quản gia ở trong ngôi nhà này đều tốt nghiệp ở những ngôi trường danh giá. Đối với người vào làm việc bằng con đường hàng không như Dong Chan rõ ràng là không vừa mắt. Xem ra những ngày sắp tới của anh ở đây sẽ không dễ dàng. Vẫn may là còn một bộ phận nhỏ hầu nữ rất hâm mộ anh. Khi Dong Chan đang cố làm quen với môi trường xung quanh thì ba anh quản gia tìm tới. Họ nói tiểu thư đang ở nơi luyện kiếm đợi anh. Dong Chan vừa mới bước vào đã bị tập kích. Hyena không hề nể tình, cô ra tay đánh anh không thương tiếc. Nhưng Dong Chan cũng đã từng luyện tập qua nên có thể dễ dàng thoát khỏi vòng vây của cô. Không bao lâu sau anh đã chiếm lại thế thượng phong. Cuối cùng Hyena vẫn phải chịu thua. Dong Chan lập tức nắm lấy cơ hội xoa dịu mối quan hệ của cả hai người. Anh nói rằng sau này anh sẽ hết lòng phục vụ cô. Không ngờ Hyena lại ỷ mạnh hiếp yếu, cầm kiếm đánh mạnh vào đầu Dong Chan. Bớt làm màu đi. Hyena bất lực, cô vắt óc suy nghĩ làm thế nào để đuổi Dong Chan đi. Lúc này có một đám người hầu tới chuẩn bị trang phục dự tiệc cho cô. Hyena bất giác nghĩ ra một ý tưởng, dường như lại là ý tưởng gì đó để trừng phạt Dong Chan. Cô phái Dong Chan tới trung tâm thương mại lấy quần áo. Khi nhân viên đẩy giá đồ ra, Dong Chan hoàn toàn choáng váng. Nhân viên mang ra rất nhiều hộp đồ, nhiều tới nỗi nhét không vừa xe. Thấy vậy Dong Chan liền hiểu ra đây nhất định là do đại tiểu thư muốn cố ý chỉnh đốn anh, nhưng cũng không còn cách nào khác, anh chỉ có thể nhẫn nại làm theo. Chẳng dễ dàng gì mới đem được quần áo về nhà, nhưng ba quản gia khác lại chạy ra hỏi cậu vì sao không dẫn theo cả đầu bếp tới. Dong Chan ngây người không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hóa ra Hyena đang chơi khăm anh. Cô cố ý nói Dong Chan là đầu bếp, còn nói hôm nay anh sẽ mời tới vài người đồng nghiệp để chuẩn bị đồ ăn cho bữa tiệc tối nay. Dong Chan nghe xong mà ngây người không thể tìm ra lý do cãi lại. Tôi nói tôi sẽ đem theo đầu bếp tới đây khi nào? Hyena không thừa nhận cô đang nói dối. Cô một mực nói rằng sáng nay chính anh đã nói vậy, nói sẽ mang theo mấy người đầu bếp tới làm ông nội vui. Xem ra anh không chuẩn bị tốt rồi, nếu như vậy chỉ có thể bị sa thải mà thôi. Không còn cách nào khác, Dong Chan chỉ còn cách cầu xin đầu bếp trong nhà giúp anh, nhưng bọn họ đâu có dám chống lại ý muốn của tiểu thư. Cuối cùng Dong Chan đành tự mình ra tay. Rất nhanh buổi tiệc đã bắt đầu. Hyena không thể chờ được tới lúc xem trò cười, nhưng khi tới nơi cô phát hiện tất cả mọi thứ đều đã được chuẩn bị xong xuôi.
Chuyện này khiến Hyena không thể tin nổi. Khi tất cả khách mời ngồi xuống, Jong Chan liền mang lên món cơm rang đã chuẩn bị từ trước. Nhìn thấy vậy, Hyena liền lộ ra vẻ mặt đắc ý, nhưng Jong Chan lại bình tĩnh khoác lác. Món cơm rang của anh là món ăn được những đầu bếp người Tây Ban Nha thích nhất, đến cả những nhà phê bình ẩm thực cũng phải ngả mũ khen ngợi. Hyena liền nói bản thân trước giờ chưa từng nghe qua chuyện này. Tuy nhiên người chị họ lúc nào cũng bị so sánh với Hyena liền lên tiếng. Cô nói năm ngoái cô đi Tây Ban Nha đã từng nếm qua, món này thật sự là rất ngon. Ông đội thấy mọi người đều thích thì vô cùng vui vẻ. Jong Chan vừa hay thoát nạn nhưng Hyena thì ức nghẹn. Ngày hôm sau, Jong Chan đem chiến thắng ngày hôm qua kể lại cho những nữ hầu khác. Hyena đột nhiên xuất hiện nói cô muốn đi cưỡi ngựa. Cô yêu cầu anh phải nhanh chóng chuẩn bị. Jong Chan lập tức cảm thấy có một sự cảm không lành, nhất định là tiểu thư lại tính cách để trả thù anh. Còn đứng đó làm gì mà không mau qua đây? Vâng, tiểu thư. Khi hai người tới mã trường, Hyena vô tình nhìn thấy một chàng trai. Trong giây lát, người này cứ vậy mà đi sâu vào ký ức của cô. Trong vô thức cô chạy theo người đàn ông đó. Đúng lúc này có 3 người phi ngựa từ đằng xa tới. Vào thời khắc nguy hiểm, Jong Chan dũng cảm chạy tới đẩy cô ngã sang một bên. Nhưng lúc này Hyena đã không còn biết đau. Cô cứ vậy đứng lên đuổi theo hình bóng của chàng trai. Nhìn thấy anh ta đang lên xe rời đi, Hyena liền phi ngựa đuổi theo. Lúc này chàng trai ở trên xe cũng nhìn thấy cô. Khi chàng trai bước xuống xe, Hyena mới phát hiện thì ra cô nhận nhầm người. Thấy vậy, Jong Chan mau chóng chạy tới xin lỗi. Hyena cứ vậy thẫn thờ quay người rời đi. Jong Chan chạy tới thì phát hiện Hyena đang khóc. Không thể ngờ được cô tiểu thư tài phiệt nổi loạn này thật sự đã rơi nước mắt. Chuyện này thật sự khiến anh không thể tin nổi. Hóa ra người đàn ông vừa rồi rất giống với mối tình đầu của Hyena. Hơn nữa đoạn tình cảm này cũng khiến cô rất đau khổ. Bên này sau khi Jong Chan bị chủ mã trường trách móc, anh liền cầm theo một túi thuốc đi tới. Sau đó anh cẩn thận lau sạch vết thương cho Hyena. Anh bảo đảm anh sẽ không đem chuyện hôm nay nói cho người ngoài. Lúc này dường như đã có một chút thay đổi nhỏ trong mối quan hệ của hai người. Khi Jong Chan đang vui mừng vì cuối cùng mối quan hệ cũng có chút thay đổi thì đại quản gia phát hiện chuyện đại tiểu thư bị thương. Ông quyết định sa thải Jong Chan. Tuy nhiên lúc này Hyena đã thay đổi ý định. Tôi nói tôi sẽ đuổi anh ta khi nào nhỉ? Jong Chan vui vẻ nịnh nọt cô, nhưng Hyena liền nhắc nhở anh đừng có hiểu lầm. Cô muốn giữ anh ở lại để cho anh phải từ từ nếm mùi đau khổ. Khi đang cùng tiểu thư đi mua sắm, Jong Chan đột nhiên nhận được một cuộc điện thoại. Ông nội muốn Hyena tham gia một buổi gặp mặt, nhưng khi cô vừa mới tới đã gặp phải chị họ. Cô ta giễu cợt Hyena, cố ý nói cô đừng cố làm hỏng buổi hẹn ngày hôm nay. Ông nội vậy mà lại không nói trước với cô cuộc hẹn hôm nay là hẹn xem mắt. Hyena ngay lập tức muốn tìm ông tranh luận. Sau khi biết tin đây là một buổi xem mắt, Jong Chan hơi hoảng loạn. Anh ngay lập tức chạy tới ngăn Hyena lại. Sau đó anh nói cô hãy nhanh chóng chạy khỏi đây. Nếu cô đã không muốn đi xem mắt như vậy thì tới đó chỉ có khiến cho ông nội không vui. Hyena lo lắng nếu cô làm vậy thì anh sẽ bị ông nội mắng. Nhưng Jong Chan nói với tư cách là quản gia riêng của cô thì anh làm như vậy là điều đương nhiên. Được thôi, nếu anh đã nghĩ như vậy thì nhờ anh nhé. Hyena cũng cảm thấy hơi ngạc nhiên đối với sự thay đổi đột ngột này. Nhưng điều Jong Chan quan tâm đến chính là nếu như buổi xem mắt này thành công vậy thì kế hoạch của anh chắc chắn sẽ thất bại. Trong lúc Jong Chan đang vô cùng tự mãn vì trí thông minh của bản thân, Hyena lại đột nhiên từ đâu đi tới. Cô cảm thấy nếu bản thân cứ như vậy mà đi thì quá là vô tâm. Nếu như Jong Chan bị đánh mà cô chuồn trước vậy thì nó mới là hợp lý. Nói xong liền đưa túi xách định đánh lên đầu Jong Chan, nhưng ngay lúc chuẩn bị đánh thì đột nhiên bị ngăn cản. Hóa ra đây là người đàn ông hôm trước Hyena nhận nhầm ở trường đua ngựa. Thấy vậy Jong Chan liền chạy tới tách hai người ra. Chàng trai cũng nói anh chính là đối tượng xem mắt hôm nay của Hyena. Nghe xong chuyện này, nội tâm Hyena có chút gợn sóng. Sau đó cô bình tĩnh nói bản thân cô căn bản không hề quan tâm tới chuyện xem mắt. Tae Yoon bày tỏ rằng bản thân cũng không có hứng thú với việc này. Trước khi rời đi anh còn không quên nhắc nhở Hyena xinh đẹp như vậy thì không nên tùy tiện ra tay đánh người. Tae Yoon tuy rằng chỉ là một luật sư nhưng thân phận thật sự của anh lại là con trai của chủ tịch tập đoàn lớn. Vừa nhìn thấy Tae Yoon, chị họ của Hyena đã đem lòng si mê anh. Để tạo cơ hội gặp mặt, chị họ liền mở một buổi ra mắt sản phẩm mới. Cô còn đặc biệt cho mời Tae Yoon tới tham gia, đồng thời cũng đưa thiệp mời tới cho Hyena. Tại buổi ra mắt sản phẩm, chị họ đang hào hứng giới thiệu sản phẩm mới. Ngay khi Hyena xuất hiện đã thu hút tất cả ống kính của các nhà báo. Điều này khiến chị họ tức giận nghiến răng nghiến lợi. Sau đó cô còn cố ý khiêu khích nói Hyena ăn mặc đụng hàng với cô. Nhưng Hyena lại nói quần áo mặc thì đúng là có chút giống nhau nhưng cũng phải nhìn xem ai mặc lên thời thượng phong cách hơn. Cô nói cái gì cơ? Từ trên xuống dưới chỉ thấy mỗi đôi giày là còn tạm được. Vì để lấy lại tự tin, chị họ liền hỏi Jong Chan có ý kiến thế nào về bộ đồ của cô. Vốn dĩ Jong Chan cũng định khen ngợi một câu nhưng tiểu thư không thích. Cuối cùng anh chỉ đành nói rằng bộ váy này quá tầm thường. Hyena chiếm thế thượng phong nói nơi này quá nhàm chán. Cô muốn rời đi. Chị họ nói Hyena đi rồi cũng tốt để tránh cả hai khó xử khi Tae Yoon đến. Sau khi nghe Tae Yoon cũng tới, Hyena lại không muốn đi nữa. Cô đứng sang một bên tỉ mỉ trang điểm. Khi định quay lại thì bị một chàng trai không may đổ rượu lên người. Sau khi nhìn kỹ cô nhận ra tên tiểu tử này rất quen mắt. Còn chàng trai này vẫn còn cay cú từ vụ việc xem mắt trước đó. Khi cậu ta còn chưa kịp giở trò thì Hyena đã dùng gót giày cao gót dẫm vào chân cậu ta. Chàng trai không chịu khuất phục chạy theo. Hyena thò chân ra ngáng đường khiến cậu ta ngã nhào. Điều này thật sự đã khiến tên kia tức giận. Hắn to tiếng cảnh cáo hắn nhất định sẽ không tha cho Hyena. Hyena chẳng thèm quan tâm mà cứ thế rời đi. Nhưng đột nhiên chủ nợ của Jong Chan từ đâu tìm đến. Vào lúc nguy cấp, Hyena bèn trốn sang một bên. Jong Chan liền thể hiện kỹ năng của mình làm anh hùng cứu mỹ nhân. Nhưng anh ở đây chính là kế hoạch của Jong Chan và chủ nợ đã lập ra để khiến Hyena động lòng với anh. Từ đó anh có thể trả được món nợ khổng lồ.
Quả nhiên sau đó tiểu thư nhìn anh với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Cô nói khi nãy cô thật sự rất sợ hãi. Dong Chan cuối cùng cũng ôm được nữ nhân, nhưng đột nhiên Hyena dùng túi đánh vào đầu khiến Dong Chan tỉnh lại. Hiện thực và mơ ước quả nhiên vẫn còn cách nhau một đoạn rất xa. Lúc này một mối nguy khác đột nhiên kéo tới. Đám người này do tên đàn ông bị Hyena bắt nạt khi nãy thuê tới đây để gây khó dễ. Dong Chan cứ tưởng rằng đây cũng chỉ là một màn kịch khác của chủ nợ. Anh vốn định biểu diễn tiếp nhưng ai ngờ đây không phải hàng fake nữa. Thấy tình hình không ổn, anh liền nhanh chóng kéo Hyena bỏ chạy. Đám người kia nhanh chóng đuổi theo. Cuối cùng cả hai người đã bị chặn lại. Dong Chan nói tiểu thư cứ chạy trước còn anh sẽ ở lại giải quyết bọn họ. Ai ngờ đâu trong lúc bỏ chạy Hyena đã đâm vào vòng tay của Tae Yoon. Tae Yoon cũng tham gia vào trận đánh. Trong phút chốc ba người đàn ông to lớn đã bị đánh cho trở tay không kịp. Hyena vì quá sợ hãi nên đã ngã xuống đất. Hai người đàn ông đồng thời chạy tới chỗ cô. Rõ ràng sự xuất hiện của Tae Yoon đã giúp Hyena cảm thấy phấn chấn hơn. Dong Chan cũng nhận ra tất cả những cố gắng của anh chẳng hề có chút tác dụng nào. Lúc chia tay Tae Yoon còn quan tâm đến sắc mặt phờ phạc của Hyena. Dong Chan liền nói anh sẽ lập tức đưa cô về nhà. Nhưng rõ ràng lúc này Hyena tỏ ra rất khó chịu. Thậm chí sau khi Tae Yoon rời đi cô vẫn tiếp tục nhìn theo bóng lưng của anh không rời mắt. Vì không muốn để ông nội lo lắng, Hyena dặn dò Dong Chan không được nói năng lung tung. Dù sao thì hôm nay may mà có Tae Yoon, nếu không thì đúng là xảy ra chuyện lớn rồi. Dong Chan nhận thấy nguy hiểm đang tới gần, anh quyết định sẽ sử dụng con át chủ bài. Buổi tối Hyena trằn trọc mãi không ngủ được, trong đầu chỉ toàn hình ảnh đẹp trai của Tae Yoon. Đột nhiên cô bị tiếng đàn piano thu hút, chạy đi xem thì hóa ra người chơi đàn là Dong Chan. Thật không ngờ anh còn có cả năng khiếu này nữa. Thấy vậy Hyena liền chọn vài bài hát tùy ý yêu cầu Dong Chan đàn cho cô nghe, nhưng Dong Chan chỉ biết đánh mỗi một bài, mất hứng quá. Cô liền kêu Dong Chan tới kiểm tra điều hòa trong phòng cô. Trong lúc sửa chữa Dong Chan cố ý đứng không vững, sau đó không cẩn thận ngã vào người Hyena. Tiểu thư còn không mau đứng lên. Nhưng vẫn chưa xong, anh xin tiểu thư cho anh dùng nhờ nhà vệ sinh. Sau khi được đồng ý anh liền đứng trước gương vuốt tóc để nhìn giống mấy anh soái ca, sau đó dùng xịt thơm miệng xịt khắp nơi cho thơm tho. Xem ra đêm nay có thể cưa đổ Hyena cũng đã không còn là vấn đề khó. Hyena thấy anh lâu quá mà vẫn không ra liền không yên tâm vào tận nơi kiểm tra. Dong Chan chậm rãi bước tới đẩy cô vào tường. Khi anh định hôn lên môi cô, quản gia liền đi tới phá vỡ mộng tưởng của anh. Làm gì đấy? Dong Chan liền phản ứng lại nói do anh quá nóng. Lúc này anh xấu hổ đến nỗi chỉ muốn kiếm cái lỗ nào mà chui xuống. Cuối cùng Dong Chan phát hiện hóa ra là do điều hòa chưa cắm điện. Sau khi rời đi anh không ngừng cay cú, cảm thấy chuyện này đúng là quá khó rồi. Ngày hôm sau Hyena dẫn theo Dong Chan đến trung tâm thương mại mua đồ. Sau khi biết Hyena muốn mua đồ tặng Tae Yoon thì Dong Chan vô cùng thất vọng. Khi tới phòng làm việc của Tae Yoon, đồng nghiệp của anh nói với Hyena hiện tại anh không có ở đây. Cô muốn tôi gọi Tae Yoon về không? Không cần đâu, tôi cũng không phải vì muốn gặp mặt anh ấy nên mới tới. Khi Hyena chuẩn bị rời đi, đồng nghiệp của Tae Yoon liền đưa cô một bản hợp đồng. Hyena cũng không nghĩ nhiều, lập tức ký tên. Về đến nhờ cô vô cùng mong chờ cuộc điện thoại của Tae Yoon. Cô liền xuống nhà hỏi Dong Chan có nhận được cuộc điện thoại nào không. Sau khi nhận được câu trả lời là không, Hyena liền có chút thất vọng. Khi cô chuẩn bị rời đi thì điện thoại bỗng reo lên. Hyena lập tức chạy tới nghe máy. Quả nhiên người gọi đến là Tae Yoon. Hyena đi tới nơi hẹn trước, nhưng không ngờ Tae Yoon lại đem trả lại hết số đồ cô tặng. Ngoài cách dùng đồ đắt tiền để biểu đạt thành ý ra thì còn rất nhiều cách khác. Cảm ơn kiểu như thế này anh không thể nhận. Nói xong Tae Yoon liền rời đi. Bị từ chối khiến cho vị tiểu thư sống trong nhung lụa từ bé này vô cùng tức giận. Sau khi trở về Hyena bèn trốn xuống hầm rượu uống say. Nhìn thấy Dong Chan cô bèn bắt anh tới uống với cô. Trong lúc Dong Chan đang khuyên cô thì hai người bất ngờ phát hiện cặp đôi quản gia và người hầu đang bí mật vụng trộm. Hyena muốn tới giáo huấn bọn họ một trận nhưng Dong Chan ngăn lại. Sau đó hai người rón rén rời đi. Dong Chan đưa Hyena về phòng. Nhìn kỹ cô gái ngỗ ngược và bướng bỉnh trước mặt anh vô thức dần dần thích cô. Ngày hôm sau Hyena bị ông nội gọi tới. Hóa ra ngày hôm qua cô đã không cẩn thận ký tên vào đơn khiếu nào kế hoạch cắt giảm nhân sự. Đồng nghiệp của Tae Yoon muốn dựa vào sức ảnh hưởng của Hyena để đạt được mục đích. Bên cạnh việc làm một người luật sư chính trực, Tae Yoon cũng tham gia vào công việc kinh doanh của gia đình. Sau khi biết chuyện anh đã tới tìm đồng nghiệp nói anh ta không nên làm như vậy. Lúc này anh trai Tae Yoon cũng đã tìm tới văn phòng nói việc làm ăn thua lỗ của công ty hiện tại là do Tae Yoon đem tới. Anh trai vô cùng tức giận. Thế nhưng những chuyện này đều đã bị Hyena nghe thấy hết. Cô liền lao vào bảo vệ Tae Yoon. Cô nói Tae Yoon hoàn toàn không biết gì về chuyện này. Nhưng Tae Yoon lại không vui nói Hyena đừng có quản chuyện nhà anh. Hyena đuổi theo nói rằng Tae Yoon không cần phải cãi nhau với người nhà vì chuyện này. Cô còn nói cô muốn kiên trì giúp những người công nhân kia đòi lại công bằng. Nghe xong Tae Yoon trực tiếp đẩy người Hyena vào tường. Anh hỏi Hyena có thích anh hay không, nếu không thì tại sao cứ luôn xuất hiện trước mặt anh, đã vậy còn bị lừa ký vào giấy tờ không biết nguồn gốc rồi bao che cho anh. Lúc này Dong Chan chạy tới, anh không hỏi rõ đầu đuôi đã cho Tae Yoon ăn một cú đấm, sau đó kéo Hyena đi. Anh cảnh cáo Tae Yoon không được phép làm khó tiểu thư. Anh chắc chắn Hyena chỉ có ý tốt chứ không phải thích Tae Yoon như những gì Tae Yoon nói. Sau khi hai người rời đi, Dong Chan liên tục nhắc nhở Hyena không nên vì một tên đàn ông mà hạ thấp giá trị của mình, nhưng điều này lại làm Hyena bực tức. Cô đánh anh suýt chút nữa thì nát mất thằng em. Quản gia trưởng biết hôm nay tiểu thư tâm trạng không tốt, lập tức kêu người làm đem những bình gốm quý cất hết đi. Thế nhưng lần này tiểu thư không hề làm loạn đập vỡ đồ đạc mà trực tiếp đi thẳng về phòng. Điều này khiến quản gia vô cùng ngạc nhiên. Khi thấy Dong Chan chân khập khiễng bước vào, lúc này họ mới hiểu ra, thì ra là do tiểu thư đã có chỗ chút giận trước đó rồi.
Hyena không thể nào tin được sự chủ động của bản thân lại đổi về sự kinh thường của người khác. Đến ngày tiếp theo cô vẫn chưa hề nguôi giận. Trong cơn tức giận cô đem hết tất cả đồ đã mua tới trung tâm thương mại trả lại. Nhưng nào ngờ trong lúc bực bội thì lại gặp tên công tử dám chơi khăm cô hôm trước. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Tên kia nhìn thấy cô thì vô cùng ngạc nhiên. Hyena vẫn cay cú chuyện lần trước hắn thuê người trả đũa cô, nhưng tên kia lại nói cô không hề có chứng cứ. Đâu phải có mỗi mình hắn ghét cô đâu. Nghe xong Hyena không nói gì mà động thủ luôn. Cô ra tay đánh tên kia chảy cả máu mũi. Đúng lúc hắn muốn đánh trả thì Jong Chan lao tới chịu đòn thay. Anh dám đánh người của tôi sao? Nói xong Hyena liền không quan tâm gì hết, trực tiếp lao tới ném đồ vào mặt tên kia. Jong Chan cũng chạy tới tẩm quất hắn ta một trận. Tên kia nhất quyết muốn kiện họ ra tòa. Nhưng lúc này Tae Yoon đột nhiên xuất hiện nói anh là luật sư của Hyena. Anh nhắc nhở tên đàn ông kia lần sau đừng có dùng bạo lực tấn công Hyena. Sự việc lần này nếu bị điều tra thì hắn nhất định sẽ trốn không thoát tội. Tên đàn ông không còn gì để nói, chỉ biết chán nản mà rời đi. Sau sự việc lần này, Hyena càng ngưỡng mộ Tae Yoon. Hai người cùng nhau ngồi xuống hòa giải. Tae Yoon cũng chân thành xin lỗi cô về việc lần trước. Hyena tuy biểu cảm lãnh đạm nhưng thực chất trong lòng đã nở đầy hoa. Khi hai người cùng nhau bước ra, bầu không khí đã thay đổi rõ rệt. Tae Yoon còn đề nghị bắt xe buýt đi về. Jong Chan không còn cách nào, chỉ biết đứng im nhìn hai người rời đi. Hai người tay trong tay chạy lên xe. Vừa mới lên xe, Hyena không đứng vững, may mà có Tae Yoon kịp thời đỡ lại. Lúc này Hyena cảm nhận được dường như tình yêu đang tới với cô. Hai người ngồi trên xe nói chuyện rất vui vẻ. Kết quả không biết Tae Yoon đã ngủ thiếp đi từ lúc nào. Thấy Tae Yoon đột nhiên dựa đầu vào vai mình, Hyena có chút bối rối không biết phải làm sao, nhưng cô rất vui. Cô còn muốn Tae Yoon hãy dựa vào thoải mái thêm một chút. Sau khi đưa Hyena về đến nhà, cả hai miễn cưỡng nói lời tạm biệt. Vừa mới vào nhà, Hyena đã bị Jong Chan tạt cho một gáo nước lạnh. Anh nói Tae Yoon nhất định sẽ không thích một đại tiểu thư như cô. Khi Hyena đang chuẩn bị dạy cho Jong Chan một bài học thì ông nội đột nhiên đi tới. Ông lấy ra mấy bức ảnh thân mật của cô và Tae Yoon, hỏi cô có phải hai người đang hẹn hò hay không. Hyena không ngần ngại thừa nhận cô thích Tae Yoon. Mặc dù lúc đầu chính ông là người mai mối cho hai người, nhưng hiện giờ ông không còn đồng ý nữa, bởi vì ông mới phát hiện Tae Yoon nhìn ngoan ngoãn như vậy mà lại dám chống đối lại bố. Nếu để Hyena ở bên cạnh Tae Yoon thì tương lai của cô chắc chắn sẽ không tốt đẹp. Tuy nhiên Hyena nhất quyết không muốn bỏ lỡ đoạn tình cảm này. Ông nội tức giận kêu quản gia đặt vé máy bay. Ông muốn đưa Hyena ra nước ngoài. Sau khi nghe lén được thông tin, Jong Chan rất hoảng loạn. Nếu như Hyena đi nước ngoài vậy thì anh sẽ mất công việc này. Kế hoạch cưa đổ cô để lấy tiền trả nợ cũng sẽ bị phá sản. Do vậy anh quyết định giúp Hyena tạm thời đi trốn. Sáng sớm hôm sau, người hầu không tìm thấy tiểu thư đâu. Lúc này mẹ của Sun cũng tới biệt thự để tìm Jong Chan, nhưng hiện tại tất cả mọi người đều đang bận tìm Hyena, thế nên mẹ Sun chỉ đành thất vọng rời đi. Vừa mới về tới tiệm hoa, Hyena liền chui từ thùng xe ra. Thiên kim tiểu thư vậy mà lại xuất hiện ở khu ổ chuột như nhà họ. Đã vậy cô còn chơi rất vui vẻ. Dù bản thân có khối tài sản lên tới hàng trăm tỷ nhưng Hyena quyết không bỏ qua dù chỉ là 20.000 won. Cô trốn tới đây chỉ vì muốn trốn ông nội. Vì đã sống quen trong căn biệt thự to lớn nên khi mới bước vào phòng cô đã chê bai căn phòng quá nhỏ. Trong tủ quần áo của Jong Chan thì toàn là đồ cho mấy người mua vui mặc. Jong Chan vội chạy tới che lại. Anh nói những bộ đồ này anh hay mặc khi đi tập khiêu vũ. Tối đó Jong Chan quay về báo cáo nếu ông nội không đồng ý cho Hyena và Tae Yoon quen nhau thì cô sẽ không về nhà nữa. Quản gia trưởng cũng nói ông đã từng thấy Tae Yoon. Ông cảm thấy Tae Yoon đối với tiểu thư dường như chẳng có toan tính gì. Vì vậy ông chủ không cần quá lo lắng, hay là cứ đáp ứng mong muốn của cô đi. Nhân cơ hội này cũng đưa ra cho cô một vài điều kiện. Ngày hôm sau ông nội cũng đã tìm được Hyena. Ông nói nếu Hyena đồng ý tới công ty làm việc thì ông sẽ đồng ý cho mối quan hệ của hai người. Được ạ, cháu sẽ đi làm. Kết quả Hyena tới công ty nhưng không làm việc. Cô còn nói bản thân chỉ đồng ý sẽ đi làm chứ đâu có nói là sẽ làm việc. Sau khi chấm công, Hyena liền rời đi. Đúng lúc này Tae Yoon gọi điện tới. Ai ngờ Jong Chan đột nhiên giật lấy điện thoại nói tiểu thư không có thời gian, nếu có việc gấp thì anh sẽ chuyển lời giúp. Hyena tức giận đuổi theo. Cô nói cô sẽ sa thải Jong Chan ngay lập tức, nhưng anh lại nói mình làm vậy vì muốn giúp cô. Nếu như không làm vậy thì Tae Yoon sẽ coi cô như là một người phụ nữ tùy tiện. Anh nói cô phải học cách nhẫn nại mới có thể chiếm được trái tim của Tae Yoon. Tối đó Hyena nghe theo lời khuyên của Jong Chan gọi điện cho Tae Yoon. Jong Chan ra hiệu đã đến lúc kết thúc rồi. Ngay khi Hyena định vội vàng cúp máy thì Tae Yoon mời cô đến tham gia buổi tiệc từ thiện. Hơn nữa hai người có thể đi riêng cùng nhau. Thấy vậy Hyena có chút rung động, nhưng Jong Chan ra hiệu cho cô không nên vội vàng đồng ý. Hyena nói gần đây ở công ty có rất nhiều chuyện nên cô không thể tham gia. Sau khi kết thúc cuộc gọi, Hyena nghi ngờ làm thế này rốt cuộc có hiệu quả hay không. Jong Chan nói trong tình yêu phụ nữ không nên là người chủ động. Thế nhưng Hyena làm sao có thể bỏ qua được cơ hội tốt thế này. Kết quả là hôm sau cô lén lút đi ra ngoài. Thấy vậy Jong Chan liền chạy tới ngăn cản. Anh nói rằng nếu cô thật sự muốn gặp Tae Yoon thì hãy tạo ra một cuộc gặp gỡ bất ngờ. Tối đó hai người đi tới buổi tiệc từ thiện. Jong Chan đặc biệt dặn cô không được cứ thế đi vào, phải để Tae Yoon đợi lâu một chút. Khi vừa bước vào, Tae Yoon đã nhiệt tình đón tiếp. Sau đó Hyena nói dối rằng cô có một bản văn kiện để quên ở công ty rồi nhờ Jong Chan về tìm giúp. Mục đích chính là để đuổi anh đi. Không phải kế hoạch của cô là để hai người ở riêng với nhau sao? Nếu như đã biết rồi thì còn không mau biến đi. Không còn cách nào khác, Jong Chan chỉ đành ôm bụng tức rời đi. Tae Yoon rất bất ngờ trước sự xuất hiện đột ngột của Hyena. Anh còn nói mọi người ở đây đều đang bàn luận về cô. Họ nói cô không chỉ xinh đẹp mà còn là tâm điểm ở bất kỳ nơi nào mà cô tới. Đối với lời khen này, Hyena có chút xấu hổ. Thông qua những lần nói chuyện, Tae Yoon còn cảm thấy cô là một cô gái rất thẳng thắn và thú vị. Xem ra trước đó là do anh đã hiểu lầm cô.
Hyena tưởng rằng chuyện Tae-yoon từng nghe nói trước kia chính là tin đồn cô qua lại với người nổi tiếng. Nghe xong Hyena vội vàng giải thích đó chỉ là mấy tin đồn vớ vẩn. Thế nhưng Tae-yoon lại nói anh chưa từng nghe qua vụ đó. Người dẫn chương trình gợi ý muốn mời Tae-yoon lên hát một bài. Thấy mọi người vô cùng nhiệt tình, Tae-yoon cũng không tiện từ chối. Nghe thấy giọng hát động lòng người của Tae-yoon, Hyena ngay lập tức như biến thành một cô bé. Lúc này Jongchan đã quay trở lại, vừa hay nhìn thấy cảnh tượng Hyena đang cười rất vui vẻ. Nụ cười đó khiến Jongchan say đắm. Không lâu sau Hyena xe mềm bước ra. Trên đường về Hyena không ngừng cảm thấy xấu hổ vì trước đó đã thể hiện tình cảm trước mặt Tae-yoon. Sau đó thì không ngừng khen ngợi vẻ đẹp trai của Tae-yoon. Suốt đường về Hyena nói chuyện không ngớt, cho đến khi về nhà thì lại ngủ mất. Jongchan gọi cô mấy lần đều không có phản ứng. Nhìn thấy dáng vẻ mê người này của cô, Jongchan không nhịn được mà đưa tay ra. Ai ngờ Hyena đột nhiên tỉnh dậy. Lúc xuống xe Hyena còn không cẩn thận ngã vào lòng anh. Giây phút này khiến trái tim Jongchan loạn nhịp. Cô vừa đứng dậy liền nói có chút nhớ Tae-yoon. Đi được vài bước cô đột nhiên dừng lại. Cô nói mấy lời chỉ dẫn yêu đương của Jongchan đúng là có hiệu quả. Jongchan không hề vui vẻ bèn đáp lại. Tiếp theo nên là tiếp xúc thân thể. Là nắm tay sao? Hay là ôm, hôn sao? Trời ơi, làm sao đây, tôi còn chưa dám nghĩ tới nữa. Hyena bất ngờ không biết phải làm sao. Cứ làm như thế này là được. Làm như thế này ở một thời điểm bất ngờ là tốt nhất. Sau đó Jongchan đi cất xe. Nhìn phản ứng của Hyena xem ra cô sắp tức phát điên. Sau đó cô tức giận quay về phòng ngủ. Nhưng cô vẫn nhớ rõ một về nụ hôn khi nãy. Jongchan cũng rất hối hận về chuyện liều lĩnh vừa rồi. Khi anh đang chuẩn bị ngủ, Hyena đột nhiên đi vào phòng anh. Jongchan nhanh chóng xin lỗi vì sự việc lúc nãy. Ai ngờ Hyena lại không tức giận vì chuyện đó. Cô bày tỏ rằng cô muốn cùng anh phát triển mối quan hệ thêm một bước nữa. Vào lúc Hyena không thể chờ đợi thêm nữa vồ lấy anh thì anh ngã lăn xuống đất. Hóa ra chuyện lúc nãy chỉ là mơ. Jongchan mừng thầm khi nghĩ lại chuyện lúc nãy. Anh nghĩ nếu cô thực sự làm vậy thì chắc anh cũng không thể nào chịu nổi. Đột nhiên Hyena tay cầm một cây gậy từ đâu bước vào. Cô nói cô không có cách nào tha thứ được cho việc làm tối qua của anh. Bên này chị họ cũng thích Tae-yoon. Cô luôn ghen ghét Hyena. Cô sai nhân viên mới của cô đi nghe ngóng tình hình xem mối quan hệ của hai người kia đã phát triển đến đâu. Sau khi biết được hai người họ càng ngày càng thân thiết, cô ta quyết định sẽ không ngồi đợi thế này nữa. Cô trực tiếp tìm đến chỗ Tae-yoon. Nhưng ban nãy Tae-yoon đã hẹn Hyena cùng đi ăn cơm. Hyena vừa đến đã nhìn thấy chị họ. Trong lòng cô cực kỳ không vui. Trong mắt hai người tràn đầy sự thù địch. Tae-yoon cũng nhận ra sự bất thường của cả hai. Trong lúc ăn cơm chị họ không ngừng khoe mẽ. Thấy cô ta muốn gắp đồ ăn, Hyena lập tức xoay bàn ăn sang hướng khác. Chị họ cay cú cố ý nói Hyena chỉ tới văn phòng chứ không hề làm việc gì. Tae-yoon nghe vậy liền hỏi Hyena không phải làm việc mà vẫn có lương sao? Câu hỏi Hyena nhất thời không biết nên trả lời thế nào. May mà lúc này Jongchan liền giải vây cho cô. Anh nói rằng tiểu thư của anh đang chuẩn bị một dự án mới. Kế hoạch bí mật này không thể nào để lộ ra trước mặt con trai thứ hai của công ty đối thủ được. Đối với cách giải vây này của Jongchan, Hyena vô cùng hài lòng. Lời nói của Jongchan khiến chị họ không còn cách nào khác ngoài việc phải từ bỏ thủ đoạn. Nhưng hôm sau Hyena lại bị kéo tới phòng họp hội đồng quản trị. Hóa ra chị họ đã nói ra việc Hyena có kế hoạch mới. Cậu của Hyena thấy vậy liền nói cô hãy nhân cơ hội này nói ra kế hoạch đó. Hyena sững sờ tại chỗ. Đối với kế hoạch lần này của cô, ông nội cũng rất kỳ vọng. Cậu không đợi được liền cười nói có khi nào Hyena vốn chẳng có kế hoạch nào không? Hyena liền nói đề xuất lần này của cô có chút khó hiểu. Vậy nên cô muốn mọi người hãy chuẩn bị sẵn sàng tâm lý, một tuần sau cô sẽ lại tới đây và nói ra dự án của mình. Bởi vì Jongchan bịa ra chuyện này khiến cho Hyena vô cùng đau đầu. Trong lúc cô đang không biết nên làm sao, Jongchan đã nghĩ ra cách. Anh nói chỉ cần cô có thể giải quyết vấn đề nhân lực là ổn thôi. Anh cho rằng cô hãy đề xuất cách dạy nhân viên nữ cách phòng thân. Rất nhanh sau đó các nhân viên nữ đã được gọi tới, mà lúc này Jongchan cũng trở thành một trợ lý giúp trợ diễn. Chỉ với một vài động tác, Hyena đã khiến Jongchan la hét không ngừng. Không những vậy cô còn đá một cú khiến đối thủ ngã gục. Xem xong các nhân viên không ngừng vỗ tay thán phục. Sau đó mọi người liền xếp hàng, từng người một bước lên khán đài thử sức. Sau khi xong việc, Jongchan người đầy thương tích, nhưng kỹ thuật tự vệ của Hyena đã tạo nên một làn sóng. Bài học của cô được rất nhiều phụ nữ quan tâm, ngay cả Tae-yoon cũng không ngừng thán phục cô. Hyena nhận được rất nhiều lời khen ngợi, vui vẻ gọi điện mời Tae-yoon tham gia tiệc mừng của mình. Nghe xong Jongchan liền chỉ trích cô không nên hẹn gặp Tae-yoon dưới danh nghĩa của việc liên quan đến công ty. Thế nhưng Hyena căn bản nghe không lọt tai. Cô còn nhắc nhở anh sau này bớt quản chuyện của cô. Lúc rời đi cô còn cố ý va vào Jongchan. Ngày hôm sau quản gia nói với Hyena rằng nhìn Jongchan không được khỏe nên ông đã bảo anh nghỉ ngơi vài hôm. Thế nhưng Hyena lại nghĩ rằng Jongchan tức giận vì chuyện hôm qua. Cô cũng không hài lòng với người mới được sắp xếp. Hyena nói cứ để cô tự lái xe đi như trước. Khi gặp được Tae-yoon thì Hyena liền bày tỏ sự cảm kích. Lúc này Tae-yoon để ý hôm nay không thấy Jongchan. Hyena liền nói hôm nay anh bị bệnh nên ở nhà. Tae-yoon liền bày tỏ anh rất ngưỡng mộ thuật phòng thân của Hyena. Lúc này Hyena liền nói hay là Tae-yoon cũng thử một chút đi. Anh vốn nghĩ Hyena chỉ đùa nhưng không ngờ rằng cô vậy mà làm thật. Cuối cùng Tae-yoon cũng có thể hiểu rõ cảnh ngộ của Jongchan. Sau đó anh giả vờ bình tĩnh nói trước đó Jongchan bị rất nhiều người ném, hiện tại chắc chắn là cơ thể đầy vết thương rồi. Nghe xong Hyena đột nhiên nhận ra bản thân cô ngay cả một câu cảm ơn cũng chưa từng nói với Jongchan. Bên này chị họ vẫn đang ráo riết tìm Tae-yoon. Cô giận cá chém thớt tức giận chửi bới Sun À. Sun À bức bối đến nỗi sắp phát điên lên. Sun À vừa rời đi thì vô tình đụng trúng Tae-yoon. Mặc dù rất tức giận nhưng cô vẫn phải khen ngợi sếp của mình. Cô nói cô có thể giúp anh thoát khỏi việc chạy khắp nơi tìm bạn gái. Anh chỉ cần để mắt tới sếp của cô là ổn. Chỉ có làm như vậy thì cô mới có thêm cơ hội làm việc.
Thế nhưng Tae Yoon lại chẳng hiểu chuyện gì cả. Nghe nói Jong Chan bệnh, ông nội liền gọi anh tới. Ông nói ông nhìn thấy rất rõ tất cả công sức của anh, nhờ công lao của anh mà Hyena bây giờ đã có sự thay đổi rõ rệt. Hy vọng sau này Jong Chan có thể tiếp tục nỗ lực chăm sóc cô. Nhìn thấy bên ngoài trời đổ mưa, Jong Chan có chút lo lắng cho Hyena, vậy nên anh đã cầm một chiếc ô đứng bên ngoài đợi cô. Không biết đã qua bao lâu, cuối cùng Hyena cũng về nhà. Thấy vậy anh liền đưa chiếc ô ra đón. Đối với chuyện tối ngày hôm qua mà nói, Hyena vẫn không có chút bận tâm nào, nhưng thật ra trong lòng cô rất lo lắng cho Jong Chan. Tôi cảnh cáo anh sau này đừng có để tôi phải bận tâm về những chuyện này thêm một lần nào nữa. Ý tôi muốn nói là anh đừng không có chuyện gì lại lăn đùng ra ốm, nó làm tôi thấy khó chịu. Tiểu thư lo lắng cho tôi sao? Tại sao tôi phải lo lắng cho anh? Điều này là không thể nào xảy ra. Đừng có nằm mơ nữa. Không ngờ lúc này chủ nợ đã tìm tới cửa. Bọn họ trách Jong Chan suốt ngày chỉ biết cùng tiểu thư đi dạy võ tự vệ cho người khác. Như vậy thì đến lúc nào mới hoàn thành kế hoạch cầm tiền trong tay? Jong Chan tự tin nói rằng anh chắc chắn sẽ làm được. Trong lúc chủ nợ rời đi không may gặp phải Hyena. Các người là ai? Jong Chan liền lấp liếm nói họ là bạn của anh, hôm nay tới đây để đón sinh nhật cùng anh. Hyena nghi ngờ nói tại sao tới đón sinh nhật mà lại không mang theo quà mừng, hơn nữa nhìn người nào cũng giống côn đồ. Jong Chan liền chộp lấy một cuốn sách trên tay bọn họ rồi nói đó là quà, sau đó nhanh chóng đuổi mấy người kia rời đi. Chuyện tình cảm gần đây của Hyena và Tae Yoon đã tốt lên, vì vậy ngày mai cô sẽ cùng anh tham gia hoạt động tình nguyện. Vì để tiến hành kế hoạch, Jong Chan bắt buộc phải đi cùng cô. Biết được hôm qua là sinh nhật của Jong Chan, Hyena đặc biệt tặng cho anh một phiếu giảm giá. Những hình ảnh trên đó đều do cô tự tay làm. Cô đặc biệt dặn dò anh không được rời đi, không được ốm và đừng bao giờ từ chức. Cuối cùng viết tặng anh một câu: cảm ơn nhé, quản gia của tôi. Sau khi đọc xong, Jong Chan vô cùng cảm động. Vậy mà anh vẫn còn muốn lợi dụng Hyena để trả nợ. Chuyện này khiến anh cảm thấy rất áy náy. Sau khi tới nơi làm tình nguyện thì cả hai biết tin Tae Yoon có việc nên chiều mới tới. Vừa hay có thể giúp hai người có cơ hội ở riêng bên nhau. Hai người cùng nhau chơi đùa ngoài vườn cây vô cùng vui vẻ. Trời tối rồi mà Tae Yoon vẫn không tới. Hyena không biết xấu hổ bắt Jong Chan phải gọi điện hỏi Tae Yoon. Ngày hôm nay công việc của Tae Yoon quá bận nên anh không thể tới. Biết tin Tae Yoon không thể tới, Hyena vô cùng thất vọng. Mục đích ban đầu cô tới đây vì muốn gặp Tae Yoon. Cô cảm thấy nhất định là Tae Yoon không thích cô. Nếu như thật sự thích cô thì cho dù có bận bịu như thế nào cũng sẽ tới. Vì quá buồn nên cô không ngừng uống rượu. Nếu là anh thì chắc chắn anh sẽ đến tìm tôi mà, đúng chứ? Tiểu thư, tôi muốn đi ngủ rồi, tôi mệt quá. Jong Chan lo lắng chăm sóc cho Hyena từng chút một. Vì là lần đầu tiên tới đây nên Hyena có chút sợ. Cô muốn sau khi cô ngủ Jong Chan mới được rời đi. Thấy vậy Jong Chan liền vui vẻ đáp ứng. Hyena vừa nằm xuống liền rơi nước mắt. Jong Chan biết cô rất buồn, anh an ủi cô đừng buồn, có trách thì trách Tae Yoon không biết trân trọng cô. Ngày hôm sau nghe tin Tae Yoon đến, Hyena liền vui vẻ chạy ra, nhưng không ngờ chị họ cũng đi theo Tae Yoon. Khi Hyena đang chìm sâu trong giấc mơ thì tiếng gõ cửa đột nhiên đánh thức cô. Mở mắt ra thì thấy Jong Chan cũng ngủ ở đây. Tại sao lại còn cởi đồ nữa vậy hả? Tôi cũng không biết, có thể là vì nóng quá. Anh bị điên à? Cho dù Jong Chan có giải thích thế nào cũng không ổn. Quá tức giận, Hyena trực tiếp nhặt chiếc gối lên đánh anh. Lúc này vừa hay Tae Yoon lại xuất hiện ở ngoài cửa khiến Hyena vô cùng hoảng sợ. Hai người nhanh chóng mặc quần áo. Trong tình huống khẩn cấp, Hyena bắt Jong Chan trốn đi trước. Chị họ đợi không nổi liền trực tiếp bước tới mở cửa. Cảnh tượng này khiến những người chứng kiến hoàn toàn choáng váng. Hai người một nam một nữ ở trong phòng quần áo không chỉnh tề, thật sự khó mà giải thích. Buổi hẹn hò đầy mong chờ của Hyena vậy mà biến thành thảm họa. Cuối cùng Jong Chan đứng ra giải thích rằng tất cả chỉ là hiểu lầm, bởi vì tiểu thư lần đầu tới ngôi làng sâu trong núi này nên rất sợ hãi. Anh chỉ muốn đợi cô ngủ rồi thì sẽ đi, nhưng không ngờ bản thân cũng ngủ quên mất. Thế nhưng chị họ lại không để yên mà thêm dầu vào lửa. Không sao đâu, cho dù có xảy ra chuyện gì thì mọi người cũng không trách hai người đâu. Mọi người đều là người lớn cả rồi mà. Quá điên máu, Hyena liền muốn nhảy vào dạy dỗ chị họ. Nghe xong Tae Yoon cứ vậy mà rời đi. Hyena vội vã chạy theo anh giải thích. Thế nhưng Tae Yoon lạnh lùng nói cho dù hai người họ có xảy ra chuyện gì thì cũng không liên quan đến anh. Vì quá oan ức, Hyena liền quay lại trách mắng Jong Chan. Nếu như sự việc này mà không thể giải thích rõ ràng thì cô nhất định sẽ không tha cho anh. Khi đang làm tình nguyện, Tae Yoon và Jong Chan có nói chuyện với nhau. Jong Chan cố ý nói quan hệ giữa anh và Hyena rất tốt, mỗi ngày trôi qua đều ở cạnh nhau thân thiết. Kết quả không cẩn thận nói ra tình huống sáng hôm nay. Nghe được những lời nói này, Tae Yoon tức giận không muốn làm việc nữa. Lúc sau Hyena liền chạy tới hỏi liệu Tae Yoon có còn giận cô chuyện sáng nay hay không. Jong Chan liền nói dường như vẫn còn chút trách móc. Hyena liền nghĩ nếu như Tae Yoon giận vậy tức là trong lòng anh cũng yêu cô. Jong Chan liền đổ một gáo nước lạnh. Anh nói nếu muốn có được cảm tình thì phải tự mình đi giải thích. Sau đó anh hỏi Hyena sao không quên anh ta đi. Cả hai lại cãi nhau, không ai nhường ai. Đúng lúc này Tae Yoon đột nhiên xuất hiện. Nhìn thấy cảnh tượng này, hiểu lầm trong lòng anh lại tăng thêm. Vào giờ ăn trưa, Hyena chủ động tới mời Tae Yoon đi cưỡi ngựa. Thế nhưng Tae Yoon lại nói anh không có tâm trạng. Chị họ lại nhân cơ hội thêm dầu vào lửa. Jong Chan không thể chịu được liền giáo huấn cô ta vài câu. Các người hơi quá đáng rồi đấy. Tại sao cô lại nói như vậy? Nếu đổi lại cô là người bị hiểu nhầm và bị cười nhạo thì cô có vui vẻ như giờ được không? Còn cậu luật sư đây cũng vậy. Rốt cuộc tiểu thư nhà tôi đã làm gì sai mà cậu lại dùng thái độ này đối xử với cô ấy? Tiểu thư tới đây cũng là bởi vì cậu. Thấy Jong Chan nói vậy, Hyena nhanh chóng bịt mồm anh lại. Ngay cả khi bị hiểu lầm, Hyena cũng không đồng ý để Jong Chan chỉ trích Tae Yoon. Cô còn nói đây là chuyện riêng của cô, căn bản chẳng có liên quan gì đến Jong Chan. Anh cũng không có tư cách dùng kiểu thái độ này để mắng Tae Yoon.
Dong Chan cho rằng cô không nên vì thích người ta mà nói gì cũng nghe theo. Cô đã từng là một đại tiểu thư lòng đầy kiêu hãnh, vậy mà bây giờ lại phải nhìn sắc mặt của người ta. Bây giờ nhìn thấy cô thế này anh cảm thấy có chút mất mặt. Hyena không ngờ người cô tin tưởng nhất lại cảm thấy trông cô thế này rất mất mặt. Cô đau lòng quay người rời đi. Dong Chan muốn giải thích thì bị cô cứ vậy đẩy ngã. Đúng lúc này Sun nhìn thấy anh trai lớn lên cùng cô bị người khác ức hiếp, cô sớm đã không chịu nổi nữa rồi. Thấy vậy cô liền đứng lên muốn cãi nhau với Hyena, hai người cứ vậy lao vào đánh nhau. Thấy vậy Tae Yoon chạy tới kéo hai người họ ra. Tae Yoon kéo Hyena ra một chỗ vắng vẻ. Lúc này Hyena không thể kiềm chế được nữa, tức giận nói: anh nghĩ tôi vì sao phải bỏ công bỏ sức chạy tới đây? Là vì yêu thích phong cảnh hay là muốn ăn hoa quả? Tất cả đều không phải. Tôi đến đây đều là vì anh, bởi vì tôi thích anh, bởi vì tôi muốn được ở cạnh anh. Nhưng anh không hề biết cứ như vậy mà đối xử lạnh nhạt với tôi. Tuy rằng tôi chẳng làm được gì cả nhưng anh cũng không nên có thái độ quá đáng như vậy. Tae Yoon cũng cảm thấy bản thân quả thật có quá đáng. Sau đó anh vội chạy đi tìm Hyena nhưng không thấy cô ở đâu. Dong Chan và Tae Yoon chia nhau tìm kiếm. Cuối cùng Tae Yoon nhìn thấy Hyena đang ngồi ở một chiếc ghế bên ngoài làng. Tae Yoon tiến lên ôm cô vào lòng, mà cảnh tượng này đã bị Dong Chan đứng từ xa nhìn thấy hết. Anh cũng hiểu sự chênh lệch giữa anh và Hyena quá lớn. Sau đó Tae Yoon chủ động đến tìm Hyena. Quan hệ của hai người cứ vậy liền phát triển thêm một nước nữa. Hyena vui vẻ nhảy múa cả ngày. Cô không ngừng cảm ơn Dong Chan. Ngày hôm sau, Hyena dự định sẽ mời Tae Yoon tới nhà cô ăn cơm. Vì thế cô muốn trang trí lại phòng khách. Lúc cô hỏi ý kiến của Dong Chan thì anh lại nói cứ tùy theo ý của tiểu thư. Hyena lúc này cảm thấy Dong Chan có chút kỳ lạ. Cô không hiểu vì lý do gì mà anh lại bày ra cái vẻ mặt này. Dong Chan nói cô cứ luôn tìm lỗi để làm khó anh. Sau đó anh tức giận rời đi. Anh dám lớn tiếng với tôi nữa hả? Khi đi xuống lầu Dong Chan gặp Sun cô vẫn còn tức giận vì chuyện Dong Chan luôn bảo vệ Hyena, mà Hyena cũng nghĩ rằng có vẻ hai người họ thích nhau. Do vậy cô đặc biệt sắp xếp cho hai người họ cùng nhau đi ăn. Khi Dong Chan trở về, Hyena đã đứng ở phòng khách đợi anh. Vốn tưởng rằng anh sẽ cảm ơn cô vì cô đã sắp xếp cơ hội cho anh gặp Sun thế nhưng Dong Chan lại rất không vui. Thấy vậy Hyena liền nhận ra hình như cô đã hiểu lầm, nhưng không cần biết thế nào, cô vẫn hy vọng Dong Chan sẽ tìm được người anh thích. Nếu Dong Chan có người mình thích rồi nhất định phải nói với cô đầu tiên, bởi vì sau một khoảng thời gian chung sống Hyena cảm thấy Dong Chan là một người rất lương thiện. Cô sẽ cố gắng giúp đỡ anh. Nếu như tôi không như những gì tiểu thư nghĩ, tôi không phải là một người lương thiện thì sao? Tự nhiên anh bị làm sao vậy? Tiểu thư không thể hiểu được tình cảnh hiện tại của tôi, cuộc sống trước kia của tôi hay tôi đang nghĩ điều gì cô đều không biết. Vì thế cô đừng bao giờ dễ dàng tin tưởng người khác, càng không được tin tôi. Ngày hôm sau Hyena tỉ mỉ trang điểm bởi vì người trong lòng cô tới chơi. Ông nội muốn Tae Yoon nói chuyện riêng với ông. Hyena là người thừa kế duy nhất của ông, nhưng Tae Yoon lại không thừa kế gia nghiệp của nhà mình, chỉ muốn làm một luật sư. Ông nội cảm thấy hai người như vậy không phù hợp. Tae Yoon cảm thấy tuy rằng hoàn cảnh hai người có chênh lệch nhưng anh bảo đảm anh sẽ không để Hyena phải gặp bất kỳ tổn thương nào. Thấy vậy ông nội cũng yên tâm hơn phần nào. Ông đồng ý cho hai người tiếp tục mối quan hệ này. Sau đó hai người cùng nhau chơi đàn, họ như được kết nối với nhau nhờ tiếng đàn du dương. Ba người quản gia không ngừng thở dài, phụ nữ tài năng và xinh đẹp quả thật đáng ghen tị. Quản gia hỏi Dong Chan rằng người đó là người như thế nào. Dong Chan liền nói Tae Yoon là một người chính trực, cũng rất ga lăng, hai người vô cùng xứng đôi. Ba quản gia nghe xong liền nhận ra bản thân căn bản không còn cơ hội. Dong Chan cũng nhận ra điều này, bản thân chỉ là một quản gia, cho dù có thích tiểu thư thì cũng không có cơ hội. Chuyện tình cảm thì không thuận lợi đã vậy còn bị chủ nợ đánh cho một trận. Chủ nợ nhắc nhở anh vẫn còn một tuần nữa. Thế nhưng hiện tại cho dù có thế nào đi chăng nữa Dong Chan cũng sẽ không làm tổn thương Hyena. Sau khi chủ nợ rời đi, Dong Chan nhận được một cuộc điện thoại. Là tiểu thư, anh đâu rồi? Sao cứ bất chợt trốn việc vậy hả? Lúc tôi còn nói chuyện tử tế thì mau chóng lăn về đây ngay, nếu không anh sẽ ăn đủ đó. Nhanh lên mau về đây. Dong Chan người đầy vết thương lật đật chạy về. Hyena bên này vốn cũng đã không còn nhẫn nại nữa. Khi cô đi tới gần thì phát hiện trên mặt anh đầy vết thương. Dong Chan nói dối rằng anh không cẩn thận nên bị ngã. Ngày hôm sau, Tae Yoon rủ Hyena cùng anh đi đạp xe vào cuối tuần. Hyena chẳng thèm nghĩ nhiều lập tức đồng ý. Thậm chí cô còn kéo Dong Chan đi tập đạp xe cùng cô. Nhưng cô ăn mặc quá lồng lộn, Dong Chan không chịu nổi liền nói vài câu. Hyena tức giận cứ vậy một mình tự học nhưng còn chưa đi được mấy bước đã ngã lăn ra. Khi Hyena bị thương, Dong Chan lại cẩn thận xử lý vết thương cho cô. Cuối cùng cả hai cùng ăn đồ ăn Dong Chan đã chuẩn bị trước đó. Anh cũng hy vọng tiểu thư có thể tự học được cái gì đó. Niềm vui khi tự làm được điều gì đó rất tuyệt vời. Thế nhưng Hyena liền nói không phải cô còn có Dong Chan sao? Lúc này cô không hề biết Dong Chan đã quyết định sẽ nghỉ việc. Cuối cùng nhờ vào sự nỗ lực của Dong Chan, Hyena cũng đã biết đạp xe. Lúc về Dong Chan đèo Hyena, trên đường hai người cười nói vô cùng vui vẻ. Ngày hôm sau, Dong Chan cũng đã sắp xếp xong hành lý. Anh nói lời tạm biệt với ông nội. Ông nội cũng rất cảm ơn sự cố gắng của anh. Ông hy vọng sau này có cơ hội anh hãy đến đây chơi. Hyena lúc này vẫn còn đang mong chờ đến cuộc hẹn với Tae Yoon. Lúc này người hầu đến báo với cô rằng quản gia riêng của cô đã đi rồi. Cô tức giận lập tức đuổi theo Dong Chan. Khi cô hỏi lý do anh muốn nghỉ việc, Dong Chan nói anh muốn sống một cuộc sống khác. Anh không muốn tỏ ra quá miễn cưỡng với một cô gái kiêu ngạo như Hyena. Hyena nói bản thân cũng không thèm quan tâm anh có đi hay không. Nhưng khi Hyena quay người rời đi, Dong Chan lại gọi tên cô. Hyena, tôi đã không còn là quản gia của cô nữa rồi. Vậy tôi có thể gọi cô bằng tên được đúng chứ? Dù chỉ một lần tôi cũng muốn được gọi cô như thế này. Tạm biệt Hyena. Cô tiểu thư giàu có ngang ngược vậy mà lại chủ động đi tìm một chàng trai nghèo khó. Cô tới đây vì muốn anh quay lại làm quản gia riêng của cô.
nhưng không biết từ khi nào Jongchan đã đem lòng yêu cô tiểu thư của anh, vì vậy anh quyết tâm rời xa cô. Hyena vẫn không hiểu vì sao anh không muốn tiếp tục làm quản gia của cô nữa. Jongchan nói dối rằng khoảng thời gian làm việc cho cô anh cảm thấy quá vất vả. Tuy có thể kiếm ra tiền nhưng anh không muốn cả đời phải làm quản gia. Hyena vốn nghĩ rằng Jongchan sẽ nghĩ cho cô, nhưng không ngờ anh ở bên cạnh cô là vì tiền. Quá thất vọng cô quay người rời đi. Cô còn nói cô sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa. Trở về biệt thự Hyena lại cáu kỉnh khó chịu như xưa. Nhìn thấy chiếc xe đạp Jongchan dạy cô đi cô tức giận đạp đổ. Tới cả văn kiện quan trọng của công ty Hyena cũng không thèm xem mà trực tiếp ký tên. Hyena cũng không biết tại sao trong lòng cô lại buồn bã khó chịu như vậy. Jongchan cũng vẫn chưa thể từ bỏ tình cảm của anh với cô. Hyena bị tâm trạng ảnh hưởng tới công việc. Nhân cơ hội này cậu cô đã khiển trách cô trong cuộc họp. Ông nói một trung tâm mua sắm đáng lẽ phải bị đóng cửa do buôn bán kém, vậy mà Hyena lại ký giấy tăng cường mở rộng nó. Tất cả các giám đốc cấp cao trong tập đoàn đều hoài nghi liệu Hyena có thể đảm nhiệm vị trí này không. Thấy Hyena như vậy, ông nội rất thất vọng. Về nhà ông liền trách Hyena không có tinh thần trách nhiệm. Nếu cứ như vậy làm sao ông có thể yên tâm giao lại tập đoàn cho cô. Hyena liền phản bác rằng bản thân cô trước giờ chưa từng muốn tiếp quản công ty, hay là ông nội giao lại công ty cho cậu của cô tiếp quản đi. Vì chuyện này ông nội tức giận tới nỗi đau đầu ngất đi. Jongchan cũng đã thấy tin tức ông nội phải nhập viện trên TV. Bây giờ Hyena vô cùng lo lắng. Nếu như ông nội thật sự xảy ra chuyện thì cô không biết phải sống như thế nào. Một đoàn phóng viên từ đâu chạy tới bao vây xung quanh Hyena. Đối mặt với những câu hỏi của họ, Hyena một câu cũng không thể trả lời. Đầu óc của cô lúc này chỉ còn lại một khoảng trống không. Vào thời khắc quan trọng, Jongchan đã xuất hiện. Anh kéo Hyena chạy thoát khỏi đám nhà báo. Jongchan cởi áo đắp cho Hyena. Anh an ủi cô không cần quá lo lắng. Đúng lúc này Tae Yoon xuất hiện. Hyena liền nhanh chóng chạy tới chỗ anh. Nhìn thấy hai người ôm nhau thắm thiết, Jongchan cay đắng không nói nên lời. Ngày hôm sau khi tỉnh dậy, ông nội liền gọi Jongchan tới. Ông cần đi nước ngoài làm phẫu thuật. Quản gia trưởng cũng sẽ đi cùng ông. Vì vậy ông muốn Jongchan quay lại tiếp tục chăm sóc cho Hyena. Qua một đêm suy nghĩ, Jongchan đã đưa ra quyết định. Lúc ông nội chuẩn bị ra sân bay, Hyena làm ầm ĩ lên đòi đi theo, nhưng ông nội muốn cô ở lại quản lý chuyện công ty. Hyena lại chỉ muốn đi cùng ông mà thôi. Lúc này Jongchan cũng đã tới. Tiểu thư tuyệt đối không thể đi. Cậu quản gia, chủ tịch tôi sẽ chăm sóc cho tiểu thư, ngài cứ yên tâm đi ạ. Sau khi ông nội và đại quản gia rời đi, Jongchan cũng bắt đầu giễu võ dương oai. Khi Hyena muốn đi chơi, anh liền nhắc nhở 2 giờ chiều nay sẽ bắt đầu hội nghị, nhưng Hyena vẫn tức giận vì chuyện lần trước. Vì vậy cô không muốn nghe anh nói. Vốn muốn nói chuyện tử tế với cô mà xem ra không được rồi. Càng Hyena đừng có mà hành động trẻ con như vậy nữa. Tôi biết cô ghét nhìn thấy tôi, nhưng hãy đợi cho tới khi chủ tịch quay lại. Đến lúc đó tôi sẽ lập tức rời đi. Anh bây giờ còn không biết thân phận mà đối xử như thế này với tôi sao? Jongchan nhắc cô mau chóng thay quần áo rồi đi họp, nếu không anh sẽ thay giúp cô. Hyena tức giận đến mức sắp phát điên. Sau khi bị kéo tới công ty, Jongchan nhắc nhở cô chắc chắn sẽ có người cố ý làm khó cô, nhưng cô nhất định không được tức giận với những người đó, nếu không cô sẽ thua cuộc. Hiện tại cô không thể xử lý vấn đề, vậy nên khi bị đặt câu hỏi về khía cạnh tài chính cô phải bình tĩnh. Dưới sự cổ vũ và nhắc nhở của Jongchan, Hyena bắt đầu có thái độ khác với anh. Sau đó cô chậm rãi bước vào phòng họp. Nhìn thấy Hyena, cậu của cô liền cố ý kiếm chuyện. Hyena bình tĩnh đối phó với ông ta theo hướng dẫn của Jongchan. Điều này khiến cậu cô trở tay không kịp. Khi được hỏi về những dự định tương lai của mảng logistics, Hyena liền nói đối với phương diện này cô không hiểu quá rõ. Tuy nhiên cô sẽ nhanh chóng tìm hiểu và sắp xếp chuẩn bị tốt. Thái độ khiêm tốn này của cô nhanh chóng làm hài lòng các cổ đông. Nhờ vậy mà mối quan hệ giữa cô và Jongchan lại tiến gần thêm một bước. Trở về, Hyena hỏi Jongchan tại sao lại đồng ý quay lại. Jongchan liền nói vì anh lo cho cô. Thế nhưng Hyena không tin. Cô nằng nặc bắt anh nói ra sự thật. Bởi vì tôi thích tiểu thư. Cái gì? Tôi nói là bởi vì tôi thích tiểu thư. Cô có tin không? Hyena bị câu trả lời của anh làm cho bất ngờ không nói nên lời. Tối đó Tae Yoon tới nhà chơi. Nhìn thấy Hyena vui vẻ như vậy, trong lòng Jongchan cũng ghen tuông. Tae Yoon hỏi cô về chuyện công ty. Hyena liền nói cô sắp bị bọn họ trêu tức chết rồi, cũng may nhờ có Jongchan giúp đỡ. Nghe thấy vậy trong lòng Tae Yoon liền có chút không vui. Trước khi đi, Tae Yoon đưa cho Hyena những bức ảnh anh chụp khi đi từ thiện. Khi rời đi, Tae Yoon nhìn thấy Jongchan và Hyena đứng cùng nhau qua kính xe. Anh cảm thấy hai người họ thật giống chủ nhà tiễn khách. Bước vào nhà, Hyena kêu Jongchan cất những bức ảnh này vào album ảnh. Thế nhưng Jongchan lại nói những việc nhỏ như thế này cô hãy tự mình làm. Đây là điều mà anh luôn luôn mong muốn. Nghe xong Đại Tiểu Như đương nhiên không vui. Cô tức giận chạy theo nhưng chân đứng không vững. Cũng may Jongchan kịp thời kéo cô lại. Lúc này trong lòng Hyena cũng có chút rung động. Cô phải cẩn thận chứ tiểu thư. Còn không phải do anh không thèm nghe lời tôi sao? Tất cả là tại anh đấy. Ngày thứ 2 đi làm, Hyena mệt mỏi ngủ gục trên bàn. Jongchan cẩn thận lấy gối kê đầu cho cô. Lúc này Jongchan cũng nhận được tin nhắn của chủ nợ. Hắn nhắc nhở anh hôm nay là ngày cuối cùng. Rất nhanh ba người bọn họ đã tìm tới tận công ty. Tình cờ thế nào Hyena lại gặp phải bọn họ. Khi ba bọn họ định nói cái gì đó, Sun đã vô tình nhìn thấy. Cô vội vàng chạy đi báo tin cho Jongchan. Sau khi nghe được, Jongchan lập tức chạy tới. Thế nhưng Hyena lúc này đã biết hết tất cả. Cô không thể nào ngờ được người quản gia cô tin tưởng nhất không chỉ là một tên lừa đảo mà còn tiếp cận cô vì có mục đích từ trước. Thế nhưng Hyena không hề vạch trần anh. Cô sợ rằng nếu cô nói ra thì anh sẽ bỏ đi. Hyena rất buồn vì bị Jongchan lừa dối. Cô luôn bực bội vô cớ. Trong lúc không biết tìm ai để trút giận, cô liền tới gặp Tae Yoon. Cô hỏi anh nếu anh bị người anh tin tưởng nhất lừa dối thì anh sẽ làm như thế nào. Tae Yoon liền nói nếu như người đó xứng đáng để cô suy nghĩ thì hãy cứ tiếp tục nỗ lực kiên trì. Cũng có thể là người đó có một lý do không thể nói.
Sau khi nghe xong lời khuyên của Tae-yoon, Hyena cũng có chút an ủi. Ngày tiếp theo Jong Chan nói anh xin nghỉ để đi gặp bạn, nhưng Hyena biết anh chuẩn bị đi gặp chủ nợ. Cô lập tức gọi điện thoại báo cảnh sát. Cảnh sát rất nhanh đã tới hang ổ của đám xã hội đen, bắt chúng phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Jong Chan coi như đã thoát được một kiếp nạn. Hyena cũng lấy ra hợp đồng của anh trực tiếp xé nát. Tâm tình khó chịu, Hyena lại vùi đầu vào uống rượu. Jong Chan còn tưởng rằng cô như vậy là vì cãi nhau với Tae-yoon. Hyena liền nói dối rằng Tae-yoon lừa dối cô. Cô muốn ám chỉ Jong Chan hãy tự nhận lỗi với cô. Thế nhưng Jong Chan vẫn không thể vượt qua quá khứ. Điều này khiến Hyena cực kỳ thất vọng. Cô cũng không muốn tiếp tục che giấu nữa. Thay vào đó cô trực tiếp nói ra hết tất cả sự thật. Đồ khốn nạn, anh bị sa thải. Hyena đau lòng lên xe rời đi. Tất cả mọi thứ khiến cô không thể nào chấp nhận được. Nhưng ngày hôm sau Jong Chan lại không hề rời đi. Anh quyết không phụ sự dặn dò trước đó của chủ tịch. Anh không thể thất hứa với chủ tịch. Anh cố chấp ở bên cạnh tôi làm gì? Hay còn định lợi dụng tôi thêm lần nữa? Anh như thế này thật khiến người ta buồn nôn. Nhưng bất luận Hyena có sỉ nhục anh như thế nào, Jong Chan vẫn quyết định sau khi chủ tịch về anh mới rời đi. Hyena còn cố ý khiêu khích Jong Chan để đuổi việc anh. Cô nói Jong Chan không chỉ hài hước mà còn biết nhảy. Phụ nữ cực kỳ thích kiểu đàn ông này. Như vậy mà không đi làm tiếp viên hàng không thì quả thật là đáng tiếc. Sun không nghe nổi nữa bèn lên tiếng, nhưng Hyena vẫn chẳng thèm nể nang gì. Cô nói nếu các người không như vậy thì cần gì phải tỏ ra kích động. Tae-yoon đã chứng kiến tất cả mọi chuyện. Sau đó anh muốn nói chuyện riêng với Hyena. Tae-yoon cảm thấy mối quan hệ của cô và Jong Chan đã vượt quá mối quan hệ chủ tớ. Thế nhưng Hyena không hề bận tâm tới những hoài nghi của Tae-yoon. Cô cảm thấy anh quá nhạy cảm. Trở về nhà nhìn thấy Jong Chan ngủ quên trên ghế. Lúc này trong lòng Hyena vốn muốn tha thứ cho anh, nhưng cô lại không có cách nào vượt qua được nỗi đau này. Đang trong giấc mơ, Jong Chan bỗng nhận được một cuộc điện thoại. Hyena nói anh qua đó tìm cô. Jong Chan đã chuẩn bị sẵn sàng việc bản thân sẽ lại bị sỉ nhục vì đây là nơi trước kia anh từng làm tiếp viên. Hyena vẫn không thể thoát khỏi cái bóng của việc bị lừa dối nên muốn xem rốt cuộc trước kia Jong Chan làm cách nào để khiến các cô gái mê mẩn. Jong Chan kéo Hyena ra ngoài hỏi cô tại sao lại trở nên độc ác như vậy. Tôi làm sao? Tôi thế nào hả? Được rồi, tôi sẽ cho cô xem. Thế nhưng cô có mang theo nhiều tiền không? Một người nóng nảy như cô thì thật sự rất khó có thể có người yêu thích được. Nếu như muốn tôi ở cùng thì phải trả rất nhiều tiền. Cô mang theo bao nhiêu thì đưa tôi bấy nhiêu. Tại sao anh lại trở thành một người đáng sợ như vậy? Nói thật đi, rốt cuộc cô muốn làm gì? Cô muốn như thế này sao? Hyena không chịu nổi nữa tức giận bỏ đi. Jong Chan nhanh chóng đuổi theo. Đúng lúc này anh nhìn thấy có một chiếc xe lao tới chỗ của Hyena. Cũng may Jong Chan kịp thời kéo cô qua một bên. Trong lòng Hyena tự hỏi bản thân có nên tha thứ cho anh hay không. Trên đường về hai người không nói với nhau một câu nào. Vì sao cô lại không dám tin tưởng anh? Bất kỳ nơi nào cô đều nghĩ về Jong Chan. Hình như cô cũng đã yêu Jong Chan mất rồi. Hyena đau khổ tột cùng. Ngay cả điện thoại của Tae-yoon gọi tới cô cũng không muốn nghe. Ngày tiếp theo cô phát hiện không thấy Jong Chan đâu. Quản gia nói với cô rằng anh đã xin nghỉ. Thực ra hôm nay là ngày giỗ của mẹ anh. Từ sáng sớm anh đã chạy đi thăm mộ mẹ. Lúc này Sun cũng chạy tới nhà tìm Hyena. Cô chỉ trích Hyena không nên đem chuyện anh từng là tiếp viên ra để sỉ nhục anh. Sun nói thiên kim tiểu thư như cô làm sao có thể hiểu được sự đau khổ của người khác. Jong Chan làm tiếp viên không hề sai. Anh phải làm vậy vì muốn chi trả tiền thuốc cho mẹ. Mặc dù Jong Chan đã sai khi tới đây làm việc vì muốn tán Hyena, nhưng từ trước tới giờ anh chưa bao giờ có suy nghĩ sẽ làm hại cô. Đã vậy anh còn tìm mọi cách để tác thành cho cô và Tae-yoon. Jong Chan cũng chưa lấy của cô một đồng tiền nào. Cho dù mỗi ngày đều bị cô bắt nạt thế nhưng anh vẫn chăm sóc và bảo vệ cho cô. Đến Sun nhìn thấy còn tức giận thay Jong Chan. Jong Chan rốt cuộc đã làm gì sai mà Hyena nỡ đối xử với anh như vậy? Sun khẳng định cho dù không phải là Hyena thì Jong Chan cũng luôn đối xử tốt với người khác. Vậy nên Hyena đừng có mà coi thường tình cảm của người khác. Hyena không thốt nên lời sau khi nghe những lời chỉ trích của Sun. Cô cũng nhận ra bản thân cô đã quá đáng với Jong Chan. Tối đó sau khi Jong Chan xong việc trở về nhà, hai người ngồi xuống nói chuyện với nhau. Hyena cũng xin lỗi anh về chuyện hôm qua. Hyena thú nhận vì bản thân quá tin tưởng Jong Chan nên sau khi phát hiện anh lừa dối cô mới trở nên như vậy. Jong Chan kể cho Hyena nghe về quá khứ của anh. Anh nói cho dù quá khứ của anh bị cả thế giới biết được anh cũng không muốn cô biết, bởi vì tôi thích tiểu thư, bởi vì thích cô cho nên anh mới từ chức và từ chối quay lại làm việc. Sau này anh đồng ý với đề nghị của chủ tịch cũng chỉ vì muốn bù đắp cho cô vì sự lừa dối trước kia. Anh cũng đảm bảo sẽ từ bỏ tình cảm của anh dành cho cô. Anh mong Hyena có thể tin tưởng anh thêm một lần nữa. Jong Chan còn đặc biệt dẫn Hyena tới quán tteokbokki ven đường để ăn mừng việc hai người có thể thành thật với nhau. Hyena có chút xấu hổ mỗi khi đối mặt với Jong Chan bởi vì lời tỏ tình trước đó của anh. Jong Chan cũng nhận ra điều này. Hyena hỏi anh vì sao trước kia anh lại làm loại công việc như tiếp viên. Có lẽ bởi vì tôi quá khổ. Lúc đó vừa không có việc làm vừa không có tiền, cảm thấy công việc đó quá dễ dàng nên đã lựa chọn. Hyena thắc mắc tại sao anh không nói với cô rằng anh làm như vậy vì mẹ anh. Jong Chan không muốn lấy chuyện này để có được sự đồng cảm của Hyena. Anh chỉ nói mọi chuyện trong quá khứ không có cách nào thay đổi. Nhìn thấy dáng vẻ này của Jong Chan, Hyena cảm thấy rất buồn lòng. Sau khi hai người ăn xong, Jong Chan đề xuất muốn cô lái xe giúp anh. Hyena đương nhiên đồng ý. Khi hai người trở về nhà, Tae-yoon đã đứng đợi ở đây từ lâu. Nhìn thấy người lái xe là Hyena, trong lòng Tae-yoon càng nảy sinh thêm nghi ngờ. Thế nhưng Hyena lại không hề nhận ra sự khác thường này. Cô vui vẻ kể cho Tae-yoon nghe chuyện hai người cùng đi ăn bánh gạo cay. Lúc này Jong Chan chạy tới báo tin ông nội gọi điện thoại về. Hyena liền chạy đi nghe máy.
Sau khi Hyena rời đi, Tae Yoon trực tiếp nói với Jong Chan rằng anh cảm thấy khó chịu với sự thân thiết của hai người. Jong Chan đảm bảo với Tae Yoon rằng sau này sẽ không có chuyện như vậy xảy ra nữa. Hôm sau, Tae Yoon hẹn gặp Sun A để hỏi về quan hệ của Jong Chan và Hyena. Cả hai đều bắt đầu lo lắng. Sun A đề xuất Tae Yoon hãy mau chóng cầu hôn Hyena. Hôm nay Hyena đặc biệt tự mình làm kim bạp để tặng Tae Yoon. Tất cả người hầu kẻ hạ trong nhà đều cảm thấy rất kỳ lạ. Con người trước kia của tiểu thư đã biến mất hoàn toàn rồi. Mặt trời đúng là mọc đằng tây rồi. Khi Hyena định ra ngoài thì Jong Chan đã ngăn cô lại. Anh cảm thấy bộ quần áo cô đang mặc không thích hợp để đi đạp xe. Hyena lại cảm thấy bộ quần áo này hết sức bình thường. Jong Chan liền nói bộ đồ này quá hở hang. Hôm nay Hyena muốn theo đuổi phong cách gợi cảm, thế nhưng Jong Chan dứt khoát ngăn cô lại. Anh nói nếu cô không đi thay thì anh sẽ thay giúp cô. Nói xong bèn kéo Hyena đi thay quần áo. Không còn cách nào khác, cô chỉ đành ngoan ngoãn nghe lời. Hyena và Tae Yoon cùng nhau đi chơi vô cùng vui vẻ. Vào lúc ăn kim bạp, Hyena lỡ miệng nói kim bạp này do cô và quản gia cùng làm. Nghe xong sắc mặt của Tae Yoon liền thay đổi. Cho dù vô tình hay cố ý, Hyena luôn luôn nhắc đến Jong Chan. Điều này khiến Tae Yoon nổi máu ghen. Tuy nhiên Hyena lại chân thành cảm ơn Jong Chan. Nếu như không có anh thì hai người họ cũng sẽ không thể tiến tới mối quan hệ như bây giờ. Cùng lúc này, Jong Chan đề nghị sẽ làm quản gia một ngày cho Sun A để bù đắp việc trước đó anh đã bỏ bê cô. Anh muốn cô cảm nhận được cuộc sống của một tiểu thư. Hai người cùng nhau dạo phố, cùng nhau vui đùa trên đường. Jong Chan còn đặc biệt đưa Sun A đi mua quần áo. Khi ăn kem, Sun A không cẩn thận để kem dính lên miệng. Jong Chan còn cẩn thận lau giúp cô. Sun A đột nhiên rất ngưỡng mộ Kang Hyena bởi vì anh trai ngày nào cũng ở cạnh cô ta. Nhưng cô cũng hy vọng Jong Chan mau chóng rời xa Hyena, nếu không thì người đau lòng sẽ chỉ là anh mà thôi. Thật ra anh cũng đã thử quên Hyena, thế nhưng cuối cùng vẫn không thể. Chuyện này khiến Sun A cảm thấy rất buồn. Cô tức giận quay người rời đi. Sun A vì anh mà đã cố gắng rất nhiều, nhưng Jong Chan chưa bao giờ nhận ra điều đó. Bên này Tae Yoon đã đưa Hyena về tới nhà. Khi hai người nói lời tạm biệt thì Jong Chan cũng vừa hay về đến nhà. Nhưng không ngờ lúc này Sun A cũng đã đuổi tới. Cô chạy tới ôm Jong Chan và nói xin lỗi Jong Chan vì chuyện lúc nãy. Jong Chan liền cười hỏi cô vì chuyện này mà chạy tới tận đây sao? Một người tốt bụng thế này làm thế nào có thể tồn tại trên đời chứ? Anh chắc chắn không có tức giận đâu. Sun A em rất thích anh, thật sự rất thích từ rất lâu rồi. Hyena đã chứng kiến tất cả những sự việc vừa rồi. Khi Jong Chan nhìn thấy cô, Hyena vẫn nói cô thật sự không nhìn thấy gì hết. Mặc dù ngoài miệng nói như vậy nhưng trong lòng Hyena lúc này giống như một mớ hỗn loạn. Còn Sun A vẫn không nghe điện thoại, đồng thời cũng không trả lời tin nhắn của Jong Chan. Thấy vậy Jong Chan có chút lo lắng. Bên này Sun A cũng rất đau đầu, không biết sau này phải nhìn mặt anh như thế nào. Nhìn thấy Jong Chan lang thang trong vườn, Hyena cũng không biết bản thân đang cảm thấy như thế nào. Hyena cả đêm không ngủ được, mới sáng sớm đã chạm mặt Jong Chan. Cả hai đều xấu hổ muốn né tránh đối phương. Đúng lúc này vệ sĩ chạy tới báo tin chủ tịch đã quay trở về. Hyena vui vẻ chạy tới ôm ông nội. Cả nhà ông cậu của cô cũng chạy tới hỏi thăm sức khỏe của ông. Anh phẫu thuật thành công rồi sao? Sao nào, chú hy vọng anh phẫu thuật không thành công ư? Đâu có, ông nội lại nói mấy ngày nữa ông sẽ đưa ra thông báo việc Hyena kế thừa gia nghiệp. Sau khi nghe xong cậu Hyena liền lo sợ. Hơn nữa ông ta cũng sẽ nhanh chóng thực hiện kế hoạch của mình. Mà lúc này Hyena đang lo lắng việc ông nội quay lại rồi thì Jong Chan sẽ nghỉ việc. Tiểu thư xuất hiện trong bộ đồ trắng lập tức sáng đến mù mắt của chàng trai nghèo. Cứ vậy Jong Chan lại rung động trước vẻ đẹp của Hyena. Đột nhiên Hyena không cẩn thận ngã vào vòng tay anh. Tiếp xúc quá thân mật khiến cho cả hai đều rất xấu hổ. Hôm nay là ngày Hyena tuyên bố cô sẽ trở thành người thừa kế công ty. Thấy cô hồi hộp, Jong Chan liền đưa cô một cốc nước. Hyena một hơi uống hết cả cốc, nhưng không may làm rơi khiến chiếc cốc vỡ tan tàn. Hyena mất bình tĩnh tới nỗi quên hết sạch mấy câu đã chuẩn bị trước. Khi cô vội vã cúi xuống nhặt tài liệu thì không may bị đứt tay. Jong Chan nhanh chóng giúp cô xử lý vết thương. Anh còn nhắc cô nhất định phải tin tưởng vào bản thân. Sun A cũng đã nhìn thấy hết cảnh tượng này. Thấy hai người thân mật như vậy, Sun A đau lòng quay người bỏ đi. Lúc đi ra vừa hay gặp phải Tae Yoon. Cô quyết định sẽ tranh giành cơ hội ở bên cạnh Jong Chan, nghĩ là làm cô đem chuyện hai người kia ở bên nhau nói cho Tae Yoon biết. Cô còn kể ban đầu Jong Chan vì muốn lừa Hyena nên mới ở bên cạnh cô, nhưng cuối cùng Jong Chan lại thực sự thích Hyena. Sau khi nghe tin này, Tae Yoon sốc tới tận óc. Lúc này ông nội cũng đứng ra tuyên bố với cổ đông việc Hyena là người thừa kế tập đoàn. Tuy nhiên khi Hyena đang phát biểu thì một đám người trong đám đông đã phản đối. Đây chính là mánh khóe cậu cô bày ra. Khi Hyena hốt hoảng không biết phải làm gì, cô bỗng nhìn về phía Jong Chan. Sau đó cô đã mạnh dạn kêu những người đang rời đi đứng lại. Sau khi chỉ trích bọn họ một trận, cô liền nói bản thân cô biết mình không đủ tư cách thừa kế, nhưng đây cũng chính là một thử thách tuyệt vời dành cho cô. Cô nói rằng cho dù đây không phải phong cách của cô nhưng cô cũng sẽ cố gắng phấn đấu để không phụ sự kỳ vọng của mọi người. Nếu sau này cô cố gắng hết sức rồi mà vẫn không đủ tiêu chuẩn thì khi đó cô sẽ để mặc cho mọi người định đoạt. Cô mong rằng tất cả mọi người ở đây hãy cho cô một cơ hội. Sau khi buổi lễ kết thúc, Tae Yoon tìm Jong Chan dạy dỗ anh một trận. Tae Yoon đã biết mục đích ban đầu Jong Chan tiếp cận Hyena. Jong Chan quả thật không biết phải giải thích chuyện này như thế nào. Tae Yoon cũng cảnh cáo anh mau chóng cút đi. Lúc này Hyena tình cờ nhìn thấy hai người. Tae Yoon nói dối rằng hai người chỉ đang nói chuyện bình thường, sau đó nói anh sẽ đưa cô về nhà. Trên đường về nhà, Hyena nhìn ra thái độ khác thường của Tae Yoon, nhưng Tae Yoon chỉ nói bản thân quá mệt cho qua chuyện. Hyena nghĩ sau khi cô tiếp quản công ty hai người sẽ không có nhiều thời gian gặp mặt. Lúc này Tae Yoon bỗng hỏi cô có muốn kết hôn với anh không. Nghe thấy vậy Hyena có chút ngạc nhiên. Cô còn nói Tae Yoon đang đùa gì vậy.
nói kết hôn sớm như vậy đúng là dọa chết cô rồi. Anh không có đùa, chúng ta kết hôn đi. Bởi vì chưa nghĩ đến việc kết hôn nên Hyena không biết phải giải quyết ra sao với lời đề nghị của Taehyun. Jong Chan đột nhiên xuất hiện phía sau cô. Hyena cũng đem chuyện lúc nãy nói cho Jong Chan. Jong Chan tuy rằng có chút kinh ngạc nhưng anh cảm thấy Taehyun là một người đàn ông chân thật. Anh cảm thấy Taehyun rất xứng đáng. Nhưng Hyena lại suy nghĩ không biết rằng cứ như vậy mà kết hôn là sai hay đúng. Jong Chan bày tỏ rằng sau này người ở bên cạnh Hyena chính là Taehyun. Đến lúc đó anh cũng sẽ rời đi. Ngày hôm sau Jong Chan hẹn gặp Taehyun. Anh bày tỏ anh sẽ tự rút lui. Jong Chan cũng xin lỗi Taehyun vì những rắc rối trước đó anh đã gây ra. Anh nói bản thân chỉ là yêu đơn phương, hy vọng Taehyun sẽ không vì thế mà hiểu lầm tiểu thư. Tại cuộc họp cậu của Hyena lại cố ý làm khó cô. Ông ta bắt cô phải cải thiện doanh thu của công ty lên 15% trong vòng 1 tháng. Ông còn nhắc nhở cô đừng quên những gì cô đã nói trong lễ thừa kế. Nếu như Hyena không thể vượt qua khảo nghiệm thì hãy ngoan ngoãn từ bỏ cái ghế chủ tịch. Mặc dù Hyena vẫn chưa có kế hoạch giải quyết chuyện này nhưng cô vẫn tự tin đồng ý với đề nghị của cậu. Sun vẫn luôn trốn tránh Jong Chan. Hôm nay cuối cùng anh cũng bắt được cô. Trong lòng Sun vẫn luôn cảm thấy có lỗi vì cô đã đem chuyện Jong Chan thích Hyena nói cho Taehyun biết. Cô vốn tưởng anh sẽ rất hận mình, thế nhưng Jong Chan lại bày tỏ cảm kích. Sau khi biết chuyện Taehyun đã đánh anh, Sun lại càng cảm thấy có lỗi hơn nữa. Cô nói nếu có cơ hội cô nhất định sẽ báo thù giúp anh. Khi Jong Chan rời đi, Sun liền nói sau khi từ chức quản gia thì hãy về nhà. Nếu như không thích cô thì anh có thể đi tới một nơi nào đó. Tất nhiên là về rồi, hãy giúp anh dọn dẹp phòng đi. Tuy nhiên Hyena đã nghe thấy hết toàn bộ cuộc trò chuyện của hai người. Công ty lớn như vậy muốn tăng doanh thu lên 15% không phải là một chuyện dễ dàng. Vì vậy Jong Chan và mọi người bắt tay vào việc nghiên cứu kế hoạch. Thấy Jong Chan luôn giúp đỡ mình vô điều kiện, Hyena cảm thấy rất cảm kích. Thế nhưng cô vẫn chưa nhận ra được tình cảm của mình. Sau khi làm việc tới sáng thì cả hai đi ăn. Hyena thắc mắc sao Jong Chan không nói cho cô biết chuyện anh bị Taehyun đánh. Nếu anh cứ luôn giữ trong lòng như vậy nhất định sẽ rất đau khổ. Thế nhưng Jong Chan cho rằng anh chỉ là một người giúp việc, căn bản không hề có tư cách. Vào lúc Hyena chuẩn bị nói điều gì đó, Jong Chan liền thay đổi chủ đề. Anh nói anh muốn tặng cho Hyena một món quà, coi như là quà mừng cô bắt đầu thừa kế. Sau đó hai người đi tới sân thượng. Jong Chan nhớ lại khi mẹ anh còn sống thường dẫn theo anh tới sân thượng của bệnh viện ngắm mặt trời mọc. Đối với Jong Chan, mặt trời mọc đại biểu cho hy vọng của một sự khởi đầu mới. Anh hy vọng cảnh tượng đẹp đẽ này sẽ là một món quà tuyệt vời với Hyena. Hyena cảm động tới rơi lệ. Lúc này Jong Chan liền nói anh muốn xin nghỉ việc. Hyena cũng không còn cách nào để giữ anh lại. Tuy rằng rất đau lòng nhưng cuối cùng cô quyết định vào thời điểm Jong Chan xin từ chức cô cũng sẽ buông tha cho anh. Lần này quay lại cũng cảm thấy rất vất vả sao? Đâu có, lần này rất hạnh phúc. Sao Jong Chan anh đã bị sa thải, không còn quản gia thân cận bên cạnh, tâm tình của tiểu thư cứ mãi khó chịu không thể nào nguôi. Thế nhưng lúc này vấn đề nguy cấp hơn đã xuất hiện. Hyena đã cố gắng hết sức để có được sự chấp thuận của cổ đông, nhưng doanh thu của công ty không những không được cải thiện mà còn bị âm. Trong lúc Hyena cảm thấy bất lực, nhân viên liền đề xuất ra một phương án. Cô đề nghị hãy cải thiện doanh số bằng cách gia tăng các đơn hàng trực tuyến. Quả nhiên doanh số đã được cải thiện rõ ràng. Ông nội nhìn thấy kết quả thì vô cùng hài lòng, nhưng Hyena lại có chút chột dạ. Cô cũng hối hận vì đã làm việc này. Nếu như Jong Chan ở đây anh nhất định sẽ ngăn cản cô. Có lẽ do cô quá nhớ Jong Chan. Nhìn thấy người ta tập đạp xe ở công viên, Hyena không thể ngừng nghĩ về khoảng thời gian trước đó của hai người. Cứ thế nước mắt không thể ngăn được mà lăn xuống. Bản thân cô cũng không hiểu được tại sao cô lại có cảm xúc như vậy. Tối đó Taehyun hẹn Hyena đi ăn. Không ngờ Taehyun đã chuẩn bị mọi thứ để cầu hôn cô. Hyena bày tỏ gần đây công việc quá nhiều, áp lực cũng tăng gấp đôi. Khi cô định từ chối thì Taehyun liền hỏi cô có phải vì tên quản gia đó không. Đối với câu hỏi này, Hyena không biết phải trả lời sao. Trên đường về nhà cô mải mê suy nghĩ bản thân có thật sự thích Taehyun không. Cái thứ cảm giác không chắc chắn này khiến cô rất khó chịu. Đáp trả lại sự chuẩn bị tỉ mỉ của Taehyun lại là kết quả anh không hề mong muốn. Trong lòng anh cũng bắt đầu lo lắng. Khi say, Hyena vẫn lầm tưởng Jong Chan vẫn còn là quản gia của cô nên đã gọi anh tới. Vậy mà Jong Chan cũng tới thật. Sau đó cô cố cãi rằng cô không hề gọi anh tới. Thế nhưng lần này gặp lại Hyena lại rất vui. Jong Chan nói anh sẽ đưa cô về nhà. Nhưng đã lâu không gặp, Hyena muốn ở bên Jong Chan thêm một chút. Cô cảm thấy Jong Chan sau khi không còn là quản gia của cô nữa lại có chút dễ thương. Sau đó cô không nhịn được mà véo má Jong Chan. Khi Jong Chan đang không biết làm sao thì hai người đã vô tình hôn nhau. Thời khắc này mọi thứ cứ như dừng lại, cả hai người đều không muốn dứt ra. Cuối cùng Jong Chan cũng đưa Hyena về nhà, nhưng cô cứ siêu vẹo không thể đứng vững, không còn cách nào khác Jong Chan đành cõng cô trên lưng. Jong Chan tưởng rằng cô và Taehyun cãi nhau nên cô mới vậy, không ngờ lúc này cô lại đổ lỗi cho anh. Tên khốn, ai cơ, còn ai vào đây nữa, anh chứ ai, tất cả là tại anh. Tại sao lại là tại tôi? Vì anh không ở đây nên mới như vậy, đều do anh. Jong Chan cũng không ngờ việc bản thân rời đi lại để lại tổn thương lớn như thế đối với cô. Sau khi đưa Hyena về nhà, Jong Chan dặn dò cô không được làm tổn thương bản thân, cho dù có mệt cũng phải cố gắng. Có liên quan gì tới anh? Đúng, sau này sẽ không còn liên quan nữa. Vì thế nên sau này tiểu thư nhất định phải mạnh mẽ lên. Cô chính là Kang Hyena đó, nhớ chưa? Nói xong anh liền rời đi. Ngày hôm sau Hyena vẫn còn chưa tỉnh táo hẳn. Cả nhà chị họ mới sáng sớm đã kéo nhau tới làm phiền. Cậu Hyena nói với ông về hành vi gian lận của cô. Chị họ lại càng không muốn bỏ qua. Cô nói ông nội hãy xem xét việc quyết định người thừa kế thêm một lần nữa. Hyena liền nói rằng tất cả số hàng đó đều được mua bằng tiền riêng của cô. Cô đã làm sai lại còn không biết hối cải. Nhìn thấy cô như vậy, ông nội rất thất vọng. Ra ngoài, đi ra khỏi nhà của ông. Ông nội đang nói gì vậy ạ? Mau chóng thu dọn hành lý rồi đi đi.
Ông nội rất tức giận với tất cả những việc Hyena đã làm. Ông kêu đại quản gia đuổi Hyena ra khỏi nhà. Nhận lệnh của ông nội, mọi người cũng không thể không làm theo. Ông nhắc nhở tất cả mọi người cho dù là ai cũng không được giúp Hyena. Cứ như vậy Thiên Kim đại tiểu thư bị đuổi ra ngoài đường. Tuy rằng có chút không nỡ nhưng không ai dám giúp Hyena. Hyena vốn định tới khách sạn đặt phòng tổng thống nhưng không ngờ thẻ của cô sớm đã bị khóa, không đủ tiền thuê phòng tổng thống sao? Nếu phòng loại khác thì bao nhiêu tiền, cái phòng loại VIP đó, phòng phổ thông thì sao? Sau khi hạ thấp tiêu chuẩn cuối cùng cô cũng thuê được phòng, không còn cách nào khác Hyena đành phải gọi điện mượn tiền bạn bè. Cô gọi cho tất cả những người cô quen biết nhưng không ai chịu cho cô mượn tiền. Bây giờ cô thật sự rất đói và lạnh, không thể chấp nhận được cô đành lấy rượu miễn phí trong khách sạn ra uống. Ngày hôm sau khi tỉnh dậy cô vô cùng hoảng loạn, chàng trai nghèo khổ Jong Chan đột nhiên xuất hiện trước mặt cô. Hóa ra sau khi uống say cô lại vô thức gọi điện cho Jong Chan. Hyena vốn định phủ nhận nhưng Jong Chan lại lấy nhật ký trong điện thoại ra làm bằng chứng. Sau khi biết tin cô đã bị ông nội đuổi ra khỏi nhà, Jong Chan cảm thấy rất kỳ lạ, không biết lại đang có chuyện gì nữa. Sau khi cô tỉnh dậy anh liền bắt cô về nhà. Tuy nhiên khi Jong Chan kéo tay cô về nhà, ông nội lại không muốn gặp cô. Hyena muốn tới hỏi cho rõ ràng thì bị quản gia chặn lại. Jong Chan xui xẻo lại gặp nạn rồi. Nếu cậu đã mang cô ấy tới thì cũng mang cô ấy đi đi. Một đại tiểu thư cao ngạo như cô lại lâm vào tình cảnh như thế này. Jong Chan tò mò không ngừng hỏi cô rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Anh cằn nhằn quá nhiều khiến Hyena rất bực mình. Lần này cô nhất định cho mọi người thấy cô có thể sống tự lập. Nói xong liền kéo hành lý rời đi. Jong Chan lo lắng lén lút đi theo sau cô. Nhìn thấy Hyena đau chân ngồi sụp xuống đất, anh liền giả vờ đứng chờ xe buýt để tiếp cận cô. Lúc này bụng của Hyena đột nhiên kêu ỏng ọc. Vì vậy hai người cùng nhau đi ăn cơm. Jong Chan tò mò hỏi vì sao Hyena bị đuổi khỏi nhà mà không gọi điện cho Tae-yoon. Sau đó hai người kéo nhau tới gần văn phòng làm việc của Tae-yoon. Jong Chan đã dạy cho Hyena bộ 3 quy tắc cơ bản khi đi hòa giải để giúp cô làm hòa với Tae-yoon. Đầu tiên là cười kiểu hối lỗi rồi nhìn anh ấy nói yêu. Thế nhưng Hyena vẫn chưa chuẩn bị tinh thần để gặp lại Tae-yoon. Đúng lúc này Tae-yoon cũng đi tới. Jong Chan đem hết mọi chuyện nói cho Tae-yoon rồi nhanh chóng rời đi. Tae-yoon vô cùng tức giận. Cho dù Hyena có chuyện gì xảy ra thì người đầu tiên được biết luôn là Jong Chan chứ không phải anh. Đoạn tình cảm này khiến anh rất khổ sở. Hyena cũng rất áy náy vì chuyện này, nhưng từ trước tới nay cô chưa từng gặp phải những chuyện như thế này nên cũng không biết phải làm sao. Nói xong Hyena liền xoay người rời đi. Tae-yoon cũng không muốn giữ cô lại. Lúc này đại quản gia cũng tìm Jong Chan nói cho anh nghe một bí mật. Lần này chủ tịch đuổi cô đại tiểu thư thiếu kinh nghiệm sống là Hyena ra khỏi nhà vì muốn cô học được sự độc lập và kiên định. Quản gia hy vọng lần này Jong Chan sẽ giúp đỡ cô. Jong Chan vốn định từ chối nhưng quản gia lại nói ca phẫu thuật của chủ tịch không được như kỳ vọng, vì vậy ông có thể mất mạng bất cứ lúc nào. Tin này khiến Jong Chan càng lo lắng cho Hyena. Nếu như mất đi người thân duy nhất trên đời thì thật khó để tưởng tượng sau này Hyena phải sống như thế nào. Jong Chan vẫn chưa hoàn hồn thì Tae-yoon đột nhiên gọi điện báo tin Hyena đã mất tích. Sau khi cúp máy, Jong Chan lập tức chạy đi tìm cô, nhưng anh tìm kiếm mãi vẫn không tìm thấy một chút dấu vết của cô. Lúc này Hyena cũng đã vô thức chạy tới nhà Jong Chan. Sau khi đắn đo suy nghĩ, cuối cùng cô vẫn quyết định rời đi. Khi cô quay lưng chuẩn bị rời đi thì bỗng thấy Jong Chan đang đi về nhà. Tình thế quá nguy cấp, cô vội tìm chỗ trốn đi. Vốn định khi Jong Chan đi qua cô sẽ chuồn nhưng anh đã nhìn thấy cô. Jong Chan trách móc cô vì chuyện cô đột nhiên biến mất. Vì không muốn mất mặt nên Hyena đã nói dối rằng Tae-yoon đã tìm cho cô một chỗ ở tốt. Cô tới đây để nói lời tạm biệt với anh, nhưng Jong Chan đã vạch trần lời nói dối của cô. Hyena cũng đã không thể kiềm chế được nữa. Bây giờ cả ông nội và Tae-yoon đều không còn quan tâm cô. Người duy nhất đối xử tốt với cô chỉ còn lại anh. Nghe xong Jong Chan liền ôm Hyena vào lòng. Một người luôn mạnh mẽ như cô cuối cùng cũng bật khóc. Cô gái ngang ngược giàu có ngày nào bây giờ lại phải sống ở khu ổ chuột. Trời vừa sáng Hyena đã bị Jong Chan gọi dậy. Trước kia cô có hàng chục người hầu vây quanh, thế nhưng hiện tại đến cả tiền điện nước cô cũng không trả được. Ở đây cô không những phải giặt đồ mà còn phải nấu ăn phục vụ người khác. Đã vậy cô còn phải làm trong một cửa hàng hoa để kiếm sống. Sau khi biết chuyện, bạn trai cô liền tới cửa hàng hoa kéo cô rời khỏi đó. Tae-yoon thật sự không hiểu tại sao cô lại phải sống ở đây. Cho dù Jong Chan chỉ có ý tốt thì Tae-yoon cũng không đồng ý để hai người ở cùng nhau. Hyena cũng không biết phải giải thích với anh như thế nào. Tae-yoon cũng nhận ra bản thân anh có hơi quá đáng. Anh liền ôm cô vào lòng để bày tỏ sự hối lỗi. Nhìn thấy hai người hòa hợp trong lòng, Jong Chan cũng không hề vui vẻ. Mặc dù hai người đã làm hòa nhưng Hyena cũng không cảm thấy vui vẻ. Thấy cô buồn rầu, Jong Chan bèn nghĩ cách để làm cô vui. Chỉ khi ở bên Jong Chan thì Hyena mới cảm thấy vui vẻ thoải mái. Hai người nô đùa qua lại quên đi hết những điều phiền não. Hôm sau nữ quản gia tới nhà Jong Chan thăm Hyena. Hyena liền kể chuyện cô ở đây phải rửa bát, nấu ăn, giặt đồ đến chai cả tay. Nữ quản gia đau lòng vội vàng an ủi cô, nhưng bà nhận ra tiểu thư đang rất vui vẻ và thoải mái với cuộc sống hiện tại. Bà vốn tưởng cô vui vẻ như vậy vì Tae-yoon, thế nhưng phản ứng của Hyena lại có chút lúng túng. Thấy cô vui vẻ như vậy bà cũng rất vui. Bà tới đây gặp cô không phải vì thân phận người thừa kế của cô, người có thể chấp nhận những khuyết điểm của cô không nhiều. Lúc này người mà Hyena nghĩ tới trong đầu chính là Jong Chan. Tối đó Tae-yoon rủ Hyena đi chơi. Anh muốn giới thiệu cô với cha mẹ anh. Đối tượng của Tae-yoon là Hyena nên cha mẹ anh đều rất hài lòng. Họ vô cùng hy vọng hai người có thể sớm kết hôn. Sau khi biết chuyện, Jong Chan như người mất hồn. Khi lái xe trên đường anh đã gặp tai nạn. Sau khi biết tin, Hyena rất lo lắng. Cô nhanh chóng xin lỗi cha mẹ Tae-yoon rồi rời đi. Trên đường đi tới bệnh viện, Hyena lo lắng không biết phải làm sao. Tất cả những kỷ niệm của cô và anh bỗng chốc ùa về. Thời khắc này Hyena nhận ra người cô yêu là Jong Chan chứ không phải Tae-yoon.
Sau khi nhìn thấy Dong Chan, cô đã cởi bỏ lớp giáp của trái tim cô. Cô vốn tưởng Dong Chan bị thương rất nặng, Dong Chan không ngờ cô lại quan tâm tới anh như vậy. Lời vừa nói ra, Hyena liền tức giận quay người rời đi. Dong Chan không thể hiểu nổi tại sao cô lại tức giận, anh lẽo đẽo đi theo phía sau cô. Hyena không thể nhịn được nữa liền nói ra tình cảm của mình. Tất cả mọi chuyện đều tại anh, vì lo lắng cho anh, vì muốn gặp anh nên cô mới tới đây. Sau khi xác định mối quan hệ, hai người tay trong tay ngọt ngào trở về. Tuy nhiên tất cả những chuyện này đều đã bị Sun nhìn thấy hết. Cô không dám tin vào mắt mình. Sau đó cô vội vã đi tìm Tae Yoon. Cô hy vọng anh và Hyena mau chóng kết hôn. Tae Yoon vốn rất ghét sự xuất hiện của Dong Chan, nhưng sau khi suy nghĩ kỹ về cuộc tình này, anh cảm thấy chính anh mới là người cản bước bọn họ. Bởi vì đã uống quá nhiều nên Tae Yoon ngủ gục trên bàn. Sun thử lấy điện thoại của anh để gọi điện cho người nhà hay bạn bè của anh, nhưng những người anh liên lạc gần đây đều là người có liên quan tới công việc. Không còn cách nào khác, cô chỉ đành đưa anh vào một khách sạn. Sau khi biết giá phòng lên tới 50.000, cô cảm thấy chỉ thuê phòng cho mình anh mà từng đó tiền thì quá đắt. Cô vốn định mặc cả nhưng bà chủ từ chối. Trước khi rời đi, Sun không quên dặn Tae Yoon trả tiền phòng. Thế nhưng Tae Yoon đã vô thức ôm chặt lấy cô phải mất rất nhiều sức mới thoát được. Nhìn thấy gương mặt vô tội của Tae Yoon, cô quyết định sẽ làm người tốt đến cùng. Nhưng khi đang giúp anh cởi cà vạt, Tae Yoon đột nhiên mở mắt nhìn cô chằm chằm. Thấy vậy, Sun liền giải thích cô chỉ muốn cởi cà vạt giúp anh để anh ngủ thoải mái. Sau đó Tae Yoon buồn nôn chạy vào nhà vệ sinh. Sun thấy vậy cũng chạy vào giúp anh. Bên này Dong Chan và Hyena đang ngập tràn trong mật ngọt. Dong Chan biết bản thân căn bản không xứng với cô. Ông nội Hyena nhất định sẽ không đồng ý để hai người ở bên nhau. Nhưng Hyena không nói lời nào. Cô chỉ cần biết bất luận có chuyện gì xảy ra cô cũng sẽ bảo vệ mối quan hệ này. Buổi sáng hôm sau, Dong Chan đột nhiên phát sốt. Hyena ân cần ở bên cạnh chăm sóc anh. Khi Dong Chan tỉnh lại thì Hyena đã ngủ thiếp đi. Một người phụ nữ đã từng rất độc đoán như cô có thể vì anh mà trở nên thế này khiến anh rất cảm động. Dong Chan không cần quá nhiều, anh chỉ cần có thể ở cạnh để ngày ngày bảo vệ cô. Bên này Sun bận rộn cả một đêm. Sau khi tỉnh dậy, cô phát hiện Tae Yoon đã đi mất. Hyena vốn định tìm Tae Yoon để nói rõ mọi chuyện, thế nhưng anh đã không tới điểm hẹn. Hyena nói may mà anh không tới đây, nếu không cô thực sự cũng không biết nên làm thế nào để đối mặt với anh. Ngoài việc nói lời xin lỗi ra, cô thật sự không biết làm gì khác. Dong Chan cho rằng cô hãy nói cho Tae Yoon hiểu rõ tình cảm hiện tại của cô. Sau đó Hyena bắt đầu bắt tay vào việc khảo sát thị trường. Dần dần việc kinh doanh trên mạng xã hội cũng bắt đầu phát triển. Sau khi thấy hai người đã hiểu rõ quan hệ, Sun cũng không còn vướng mắc nữa, nhưng cô vẫn lo lắng anh trai sẽ vì Hyena mà tổn thương. Hôm nay Dong Chan nhận được công việc sơn trường mẫu giáo. Hyena nhìn thấy trường rộng như vậy liền trực tiếp trả giá. Cuộc sống này làm sao có thể kết thúc được chứ? Dong Chan liền nhanh chóng bịt miệng cô lại. Lần đầu tiên làm công việc này khiến Hyena có chút kích động. Khi Dong Chan đi lấy bữa trưa thì gặp các em học sinh. Bọn nhỏ rất thích cách trang trí này của hai người. Nhờ vậy mà tình cảm giữa hai người lại ngày một tăng lên. Hyena nhận được đồng tiền lương đầu tiên trong đời. Cô cảm thấy rất vui vẻ. Việc đầu tiên mà cô làm là đi tìm mua cho Dong Chan một món quà. Mà lúc này Dong Chan đã tới tìm chủ tịch. Anh báo lại cho ông biết sự thay đổi gần đây của Hyena. Biết được những thay đổi lớn của cô cháu gái chủ tịch vô cùng hạnh phúc. Ông cảm ơn Dong Chan vẫn luôn chăm sóc cho cô. Ông quyết định để Hyena về nhà tiếp tục tiếp quản công ty. Nghe thấy chuyện này, Dong Chan có chút hoảng hốt. Có lẽ cũng đã đến lúc kết thúc với Hyena rồi. Tiểu thư giàu có từ chối thiếu gia môn đăng hộ đối chỉ vì hiện tại bên cạnh cô đã có một chàng trai nghèo. Khi ở cạnh nhau hai người lúc nào cũng rất vui vẻ. Thế nhưng ai ngờ tất cả hành động của họ đều đã bị người khác chụp lại. Tối đó hai người ở bên bờ biển cùng nhau hẹn ước. Hyena tặng Dong Chan một sợi dây chuyền làm quà. Em ra lệnh cho anh, nếu như không có em vậy thì anh cũng không được đi đâu hết. Em muốn giam giữ anh, nhưng hai người họ thân phận quá khác biệt. Dong Chan cũng luôn vì thế mà vướng bận trong lòng. Anh hiểu rõ rằng phần tình cảm này sẽ chẳng bao giờ có kết quả. Thế nên Dong Chan nói với Hyena chuyện ông nội muốn cô trở về nhà. Hyena bắt đầu lo lắng. Cô muốn Dong Chan cùng cô quay trở về, nhưng anh chỉ có thể tiễn cô mà thôi. Hai người họ cứ vậy mà kết thúc. Hyena rất đau khổ nhưng Dong Chan cũng không còn lựa chọn nào khác. Sáng sớm hôm sau, đại tiểu thư của chúng ta vẫn phải đi xe buýt. Hyena lo lắng các cổ đông sẽ tiếp tục làm khó cô. Dong Chan an ủi cô chỉ cần không tỏ ra tức giận thì tất cả mọi chuyện đều sẽ được giải quyết. Hyena nhắc anh nhất định phải ở đây chờ cô. Dong Chan cũng đồng ý, nhưng cô không hề biết những gì mà cô và Dong Chan sẽ phải đối mặt. Hội nghị bắt đầu, cậu của cô cùng các cổ đông tiến vào. Ông ta đưa cho mỗi người một tờ tin tức. Trên đó không chỉ có hình ảnh của hai người bọn họ mà còn có tin tức Dong Chan là con trai của một cựu doanh nhân. Sau khi xem xong, mặt ông nội liền biến sắc. Cậu Hyena bày ra vẻ mặt đạo đức giả nói ông đã cố gắng hết sức chặn đứng tin tức nhưng cánh nhà báo rất nhanh sẽ tới đây. Hyena phớt lờ những lời trách móc của ông nội, cứ thế rời khỏi phòng họp. Cô nhanh chóng chạy đi tìm Dong Chan. Có chuyện gì rồi sao? Chúng ta đi thôi, chúng ta mau chạy khỏi đây đi, tiểu thư. Thế nhưng rất nhanh họ đã bị vệ sĩ đuổi theo. Sau khi thành công trốn thoát, cô liền đem mọi chuyện nói với Dong Chan. Sau khi biết chuyện, Dong Chan cảm thấy chạy trốn cũng không phải là cách, nhưng Hyena lo lắng đây không phải là việc có thể dễ dàng giải quyết. Cô lo sợ hai người sẽ bị đưa lên những mặt báo lớn. Ông nội cũng sẽ không dễ dàng tha thứ cho hai người. Nếu như cô bị ông nội bắt đi, vậy thì sau này hai người sẽ không thể gặp lại nhau nữa. Cứ như vậy hai người ngồi xe buýt trở về làng quê. Hyena, người đã luôn bị trói trong xiềng xích một thời gian dài, lúc này vui vẻ như một đứa trẻ. Còn Dong Chan thì đã rơi vào tình yêu. Hyena muốn anh vui vẻ lên, hai người có thể bên nhau lúc nào thì nên trân trọng thời khắc đó. Cuối cùng anh cũng tạm thời buông bỏ sự lo lắng của mình, cùng Hyena vui vẻ chơi đùa.
Cũng vì không muốn ông nội lo lắng, Hyena liền gọi điện báo cho nữ quản gia biết cô và Jongchan đang sống rất tốt. Sau đó quản gia cũng đem chuyện này nói với chủ tịch. Sau khi biết cô đã bỏ trốn cùng Jongchan, ông nội tức giận nói nhất định ông sẽ tìm được cô rồi giáo huấn cô một trận. Biết được người kia là Jongchan, quản gia vốn muốn nói tốt giúp anh vài câu thế nhưng lại bị chủ tịch trách mắng. Sau đó ông nội sắp xếp 3 vệ sĩ đi tìm Hyena. Lúc này hai người họ vẫn ngọt ngào bên nhau. Hyena hỏi Jongchan thích cô từ khi nào. Jongchan không thể trả lời khiến cho cô càng thêm tò mò. Jongchan liền nói anh yêu cô từ lần đầu tiên nhìn thấy cô khóc. Một tiểu thư cao ngạo như cô vậy mà cũng biết khóc. Điều này khiến Jongchan không thể ngờ được. Chính lúc đó anh đã có suy nghĩ muốn chăm sóc cô thật tốt. Anh cũng hy vọng sau này cô đừng bao giờ khóc nữa. Bản thân anh sau này cũng sẽ không làm cô phải rơi lệ. Những lời nói chân thành của Jongchan khiến Hyena vô cùng cảm động. Tiểu thư, là do cát thôi. Mau quay ra đây, anh giúp em thổi, nhanh lên. Không cần đâu, mau qua đây. Hai người tới đây cùng nhau hưởng thụ thế giới của hai người. Tối đó khi đi lấy chăn, Jongchan không cẩn thận ngã lên người Hyena, người yêu gần trong tầm tay. Nhưng khi anh định tiến tới hôn cô thì lại vội vàng kiềm chế. Jongchan tâm sự trùng trùng chỉ vì phần tình cảm này không được ông nội chấp nhận. Một lúc sau anh nhận được điện thoại của đại quản gia. Ông nói để được ở bên cạnh anh, Hyena thật sự đã mất đi quá nhiều. Cô từ nhỏ đến lớn đều được cưng chiều như hoa. Nếu như anh thật sự yêu cô thì hãy mang cô quay lại. Sau khi cúp máy, Jongchan chìm sâu trong sự tự trách. Lúc này Hyena đột nhiên đi tới ôm anh. Thấy anh như người mất hồn, cô chắc chắn đã xảy ra chuyện gì đó. Cô nói rằng chỉ cần cô và anh ở cùng nhau, hai người như vậy là đã đủ lắm rồi. Bản thân cô trước giờ chưa từng hối hận. Mới sáng sớm ngày hôm sau, một người chưa từng nấu cơm như cô đã tự tay nấu nướng. Tuy rằng mùi vị chẳng ra sao nhưng với Jongchan thì như vậy đã khiến anh rất hạnh phúc rồi. Nhưng hai người vẫn phải đối mặt với sự thật. Anh hy vọng có thể có được sự đồng ý của ông nội. Nếu như không thể có được sự chúc phúc của ông thì hai người cũng sẽ không thể hạnh phúc. Cứ như vậy hai người tới nhà hàng mà ông nội sắp xếp. Nhưng khi bước vào thì nhận ra ông nội vẫn chưa tới. Jongchan liền nói anh muốn đi vào nhà vệ sinh. Hyena cũng không nhận ra điều kỳ lạ. Cô dặn dò anh mau chóng quay lại. Nào ngờ khi ông nội tới, phía sau lại là cha mẹ của Taehyun và anh ta. Lúc này Hyena chợt nhận ra Jongchan đưa cô tới đây vì thỏa thuận với đại quản gia ngày hôm qua. Mấy người cùng ngồi xuống bàn bạc và định ngày đẹp để hai người kết hôn. Hyena không thể nào chấp nhận chuyện này. Sau đó cô khiến cha mẹ Taehyun tức giận rời đi. Ông nội cũng cảnh cáo cô không được tiếp tục ở bên cạnh Jongchan. Nếu như cô vẫn quyết làm như vậy thì đừng nhận người ông này nữa. Sự không chắc chắn của Jongchan một lần nữa khiến Hyena thất vọng. Khi anh định giải thích thì cô liền cho anh ăn một bạt tai. Anh muốn từ bỏ em sao? Đây là cách anh yêu sao? Tên khốn! Hyena đau lòng rời đi nhưng cô không hề về nhà. Jongchan cũng đi theo cô. Mặc cho Hyena phản đối, anh cứ vậy mà bước vào lấy đồ đạc rồi đưa Hyena về nhà. Nhưng Hyena không thể tha thứ cho những việc anh đã làm. Cô vốn tưởng rằng cho dù có chuyện gì xảy ra anh cũng sẽ không rời bỏ cô. Giống như cô rất yêu anh. Hyena bỏ mặc mọi thứ, thậm chí rời xa ông nội chỉ vì muốn được bên anh. Anh quá ích kỷ. Hyena thất vọng. Cô cảm thấy cho dù cô đã làm nhiều như thế, cũng đã từ bỏ nhiều như thế nhưng anh vẫn từ bỏ cô. Nhưng đối với một người không có gì như Jongchan, người duy nhất có thể khiến anh từ bỏ tất cả chính là cô. Tình yêu của anh so với Hyena còn lớn hơn nhiều. Thế nhưng Hyena lại không hiểu được nỗi khổ tâm của anh. Em xin lỗi, em không muốn làm tổn thương anh, chỉ là em quá buồn. Tuy rằng Jongchan cũng có chút động lòng nhưng anh vẫn quyết định rời đi. Nghĩ tới việc Hyena vì anh mà phải trả giá, trong lòng Jongchan chợt nhận ra cho dù rời xa anh thì cô cũng không thể hạnh phúc. Sau đó anh không đợi được mà quay lại tìm cô. Hyena mặt đầy nước mắt ra mở cửa. Lúc này Jongchan không còn kìm nén được cảm xúc nữa. Anh tiến tới hôn Hyena một cách ấm áp. Sau khi trải qua khoảng thời gian ngọt ngào bên nhau, hai người càng tăng thêm sự kiên định. Hai người cùng nhau quay về nhà với hy vọng ông nội sẽ đồng ý. Ông nội vô cùng hiểu tính cách của Hyena. Sau khi tranh cãi qua lại, cuối cùng ông cũng đã đồng ý. Tuy nhiên đó cũng chỉ là kế hoãn binh của ông. Ông biết nếu ông phản đối, Hyena nhất định sẽ lật tung cả trời lên. Chỉ cần quyết định người thừa kế được thông qua, cho dù có chuyện gì thì Jongchan cũng phải biến mất trước mặt cô. Nhờ sự giúp đỡ của Jongchan, Hyena đã hoàn thành mục tiêu tăng 15% doanh thu của công ty. Hai người cùng nhau vui vẻ hẹn hò, cùng nhau đi dạo phố, cùng nhau ăn đồ ăn ven đường. Nhìn thấy cửa hàng váy cưới, Hyena bất giác dừng lại. Jongchan như chết lặng khi thấy cô mặc lên bộ đồ cưới. Hyena hy vọng sau khi có được sự chúc phúc của ông nội, hai người có thể cùng nhau kết hôn. Tuy nhiên Jongchan im lặng không nói, vì từ đầu ông nội đã nhắc nhở anh đừng có mơ mộng hão huyền. Jongchan không biết liệu hai người có thể thay đổi quyết định của ông nội hay không, nhưng anh nhất định sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ở bên cạnh cô. Nhìn thấy hai người ân ái, Taehyun cuối cùng cũng quyết định buông tay. Hyena bắt tay làm hòa với anh và đề nghị hai người tiếp tục làm bạn. Sun cũng đã buông bỏ Jongchan. Hyena cùng ông nội đi dạo. Nhân cơ hội này, Hyena liền xin ông đồng ý cho cô kết hôn với Jongchan, nhưng ông nội đã kịch liệt phản đối. Ông nói ông sẽ nhanh chóng đuổi Jongchan ra khỏi nhà. Hyena cũng nhất định không rời xa Jongchan. Thế nhưng ông nội từ đầu đến cuối vẫn không đồng ý. Ông nội liền tức giận rời đi, bỏ lại một mình Hyena đang khóc. Nhưng chưa đi được bao lâu, ông nội đột nhiên phát bệnh ngã xuống. Khi tới bệnh viện, Hyena mới biết ngày tháng của ông nội không còn nhiều. Ông hy vọng cô đừng vì một người đàn ông mà từ bỏ công ty mà ông đã gây dựng 50 năm nay. Ông chỉ còn có cô để nhờ cậy và giao phó toàn bộ cơ nghiệp. Hơn nữa ông cảm thấy Jongchan không phải một người phù hợp với cô. Hiện giờ Hyena đang phải đối mặt với một quyết định khó khăn. Cô không muốn từ bỏ Jongchan nhưng cũng không muốn làm trái ý nguyện của ông nội. Hai người cùng nhau lên sân thượng. Hyena tự trách cô không thể bảo vệ tình cảm của hai người. Jongchan không muốn thấy cô buồn bã nên đã chủ động nói lời chia tay. Cuối cùng cả hai đành phải chia tay trong đau khổ. Bệnh tình của ông nội cũng đã tốt hơn nên xuất viện về nhà.
Nhưng ở bất kỳ nơi đâu, bất kỳ lúc nào Hyena cũng tưởng tượng về sự xuất hiện của Jong Chan. Cô nghĩ về dáng vẻ anh khiến cô vui vẻ hay mỗi khi anh nhắc nhở cô không được mặc đồ quá hở. Đã vậy cô còn luôn muốn nói với anh tất cả mọi thứ xảy ra xung quanh cô. Quá nhớ nhung cô đem mọi thứ viết hết lại. Jong Chan bên này cũng không thể quên Hyena. Ông nội gọi nữ quản gia và đại quản gia tới để cảm ơn sự giúp đỡ của hai người suốt những năm qua. Hai người cũng đã chứng kiến Hyena lớn lên từng ngày. Ông nội hy vọng khi ông không còn hai người vẫn sẽ tiếp tục chăm sóc Hyena. Nhưng lúc này nữ quản gia lại nói với ông nội rằng người Hyena cần không phải bọn họ. Sau đó cô đem những gì Hyena viết hàng ngày cho ông nội đọc. Hyena từng rất cố chấp và ngỗ nghịch nhưng bởi vì Jong Chan mà đã thay đổi như ngày hôm nay. Tình cảm của hai người cuối cùng cũng khiến hai người cảm động. Đồng thời ông cũng nhận ra bản thân đã ích kỷ đến nhường nào. Không phải điều ông mong muốn nhất là nhìn thấy Hyena hạnh phúc hay sao? Sau khi cả hai chia tay, Sun và Tae Yoon cũng quyết định sẽ giúp họ. Vốn dĩ muốn hẹn để Hyena và Jong Chan gặp mặt, không ngờ lại nhầm lẫn thành bản thân. Hyena và Jong Chan đã sớm gặp nhau bên bờ biển. Khi Sun và Tae Yoon phản ứng lại thì thuyền đã rời đi. Kết quả lại trở thành một cuộc hẹn hò lãng mạn cho hai người họ. Jong Chan biết hôm nay là sinh nhật của Hyena nên anh đã tặng cô một món quà. Hyena bày tỏ sự cảm ơn sau đó rời đi nhưng đã bị Jong Chan giữ lại. Hyena đợi một chút, em còn nhớ cái này không? Quà sinh nhật. Vào ngày sinh nhật của Jong Chan, Hyena đã đồng ý trong vòng 3 tháng sẽ đáp ứng một nguyện vọng của anh. Bây giờ anh muốn sử dụng nó. Ngày hôm nay em hãy ở bên anh. Sau đó hai người tay trong tay đi dạo ở công viên, cùng nhau chơi đùa, cùng nhau đi ăn. Thời gian cứ vậy mà trôi qua. Cuối cùng cả hai ôm nhau nói lời từ biệt. Khi về nhà, ông nội cũng dự định tặng cho cô một món quà sinh nhật. Ông nói với cháu gái sau này hãy làm mọi thứ mà cháu muốn, dùng cách mà cháu muốn, chỉ cần cháu hạnh phúc. Đó chính là điều ông mong muốn nhất. Cho dù cháu không muốn trở thành người thừa kế hay yêu một chàng quản gia, ông cũng đều đồng ý hết. Hiểu lời ông nói không? Trời lạnh quá, đi lấy giúp ông một chiếc chăn đi. Vâng, ông đợi cháu một chút. Ông nội vui vẻ nhìn theo dáng người rời đi của cô. Khi Hyena đem chăn tới, cô nhận ra ông nội đã chút hơi thở cuối cùng. Sau khi hoàn thành tang lễ cho ông nội, Hyena gọi tất cả các cổ đông tới. Cô quyết định sẽ đi nước ngoài du học. Vì vậy cô sẽ giao lại tập đoàn cho cậu của cô. Cô hy vọng sau này cậu sẽ quản lý tập đoàn thật tốt. Ông nội không còn, cậu cũng coi là người thân duy nhất của cô. Được cô coi trọng, ông cũng buông xuống những ân oán trong quá khứ. Hai người cứ vậy mà làm hòa. Trước khi đi, Hyena đích thân nấu một bàn ăn để cảm ơn tất cả những người hầu trong nhà. Sau khi nghe tin Hyena chuẩn bị đi du học, Jong Chan lập tức chạy đến sân bay. Tìm kiếm một hồi lâu, cuối cùng anh cũng tìm thấy cô. Jong Chan vội vàng chạy đến trước mặt Hyena. Không có em, anh cũng không thể hạnh phúc, vậy nên đừng đi nữa. Này, anh nghĩ em là người muốn tới thì tới, muốn đi thì đi sao? Anh nói em ở lại là em sẽ ở lại sao? Bỏ ra, anh tuyệt đối sẽ không buông tay. Bỏ ra, đi lấy hành lý cái đã. Cuối cùng hai người cứ vậy mà lại về bên nhau. Bộ phim Chàng quản gia của tôi đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bạn ở bộ phim tiếp theo. Xem phim là miễn phí nhưng nếu thấy hay thì hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh review nhé. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.